Sangha with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, discern the wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-term. Cung thính đại đức thắng thịnh, vì thứ pháp hồi gần nhất thiết chúng sanh, tinh duyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như á liêu sanh thoát tư ly khổ thác là tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Tân Thô Chư Chế Đô Ye A La Hờ Đi San Miao San Phổ Tô Chế. Nam mô Ta Thăng Tha Tu Ya Đa Ya A La Hờ Đê Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one true and actual meaning. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jian jie wen de shou chi yan jie shu lai shen shi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Sanghas, and all good knowing advisors, Amito Phật. Chư Phật菩萨, Sư Phụ Sang Rần, Ơ Quê Sanh Chê Rần, Ơ Quê Sang Chư Sư, Amito Phật. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiên Hóa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Okay, today is the 9th of August, 2015. We are in Rosemead to continue discussing the Heart Sutra. We're currently on slide number 137, talking about the continuing to discuss the Four Noble Truths. We talked about, first of all, the first truth is the truth of suffering. Life is full of suffering. And most people aren't even aware that they're suffering. Thì đơn giản về cái tứ diệu đế. Cái tứ diệu đế là đế đầu tiên hết. Đế là cái sự thật mà nó không bao giờ nó thay đổi. Đế đầu tiên hết là khổ đế. Khổ đế có nghĩa là cuộc sống là cái khổ. Okay. Quý vị có ý thức cái khổ không khổ nó cũng là khổ như thường. Okay. And why is that most people aren't aware of the fact they're suffering? Tại sao người ta không có ý người biết là khổ? Là tại vì cái tập đế thứ nhì, cái đế thứ nhì là cái tập đế. The reason is because of the second is the accumulation truth. Là cái tập đế có nghĩa là cái khổ nó chồng chất lên nhau. And what happened is that the accumulation means that the suffering piles on top of each other. So you have conditioning. Thành ra cái sự chồng chất nó tạo một cái sự quen thuộc. Thành ra cái vì quen thì chấp nhận nó, coi là chuyện thường tình, chứ không còn chống kháng đối nữa. So you get used to it, and that's why you stop fighting. You start accepting it as de facto. It's just a fact of life. So
谢谢你。OK， 今天的比较浓。比较浓啊，很好很好，我可以用比较浓的茶。Cái vì nó chồng chất lên nhau. So the interesting thing about this truth accumulation is that it's nothing you can do about it. It keeps them piling one on top of the other. Cái tập đế này nó rất là đặc biệt ở chỗ là mình không làm gì được hết á, nó cứ chồng chất hoài. It's never ending, nó chồng chất cái cuộc đời này. This lifetime it piles up and next lifetime it keeps them piling up. Cuộc đời này nó chồng chất lên nhau. Cuộc đời trong tương lai nó tiếp tục chồng chất hoài đến cái độ mình quen nó luôn. So that lifetime after lifetime we're conditioned to accept suffering as part of life. Thành mình cứ đời kiếp mình cứ quen là nó khổ đó. Thành mình không coi nó là khổ. That's why we stop thinking of it as suffering. Sound familiar? Yes, sir. I accept suffering as part of life. No question about it. Yes. I'm where it's the other thing that it I'm feel depressed about it. Right. It's true that. So what you're saying, what text is saying, is that you're aware that you're suffering, and you're trying to do something about it. Okay. But to think of it obsessively doesn't help. Is that what you're saying? Think of it what? To think about it excessively. Yeah, you just want to kill yourself. Yeah, it doesn't solve anything. Right. And we're not advocating you should be thinking excessively about it. Thì ông nói là nếu mình dù ông biết cái cá nhân ông biết cuộc sống là khổ, ok, nhưng điều ông nghĩ là nếu như mà cứ nghĩ ngợi về cái chuyện khổ mình không chả có lời gì hết, ok, mình chỉ chấp nhận nó thôi. You learn to accept it, right? Ok, mình chấp nhận nó, and that's not necessarily the best thing to do. Thầy nói nếu như quý vị chấp nhận là cái khổ đó là cái khổ thì chưa chắc cái đó là cái chuyện nên làm. The Buddhist approach is what? Cái Phật giáo, cái quan niệm Phật giáo là sao? What's the difference to the Buddhists? The Buddhist wants to understand why you're suffering, what's the reason for your suffering, and how to put an end to it. To accept it is too passive to the Buddhists. And this is interesting because most people accuse Buddhism to be too passive. Actually, we're not passive at all. We're very proactive. Thành quý vị biết không? Cái quan niệm người ta nói là bây giờ mình cứ khổ rồi mà mình cứ nghĩ ngợi vì cái khổ nó chả có lợi gì hết, thành mình chấp nhận cái khổ thôi. Thì thầy nói cái đó chưa phải là cái giải quyết mà tốt nhất. Tại sao? Cái Phật giáo mình á là mình muốn hiểu cái nguyên nhân của cái khổ của mình. Tại sao mình khổ? Cái nguyên nhân của cái khổ của mình và làm sao mình đoạn cái khổ này. Tại sao mình phải chấp nhận cái đó? Any suffering you don't like, okay, that matters to you, that you don't like, you should try to put an effort, an end to it. Thành cái Phật giáo mình là như vậy. Nếu quý vị không thích cái khổ này phải tìm cách mà đoạn nó. Tại sao mình chấp nhận nó làm cái gì? Yes. How do we do that? That's where my theory ends and my practice falls short. Này cô này có hỏi làm sao mà tôi đoạn cái khổ. Thầy nói cái này là thầy cái lý thuyết thầy tới được chừng đó thôi. Còn cái thực hành là thầy chưa đoạn được, thầy chịu thôi. I haven't ended my suffering yet, so who am I to tell you how to end it? You know. That's what Buddhist practice is all about. That's right. That's right. And the important things that I want to stress to you is Buddhism is very proactive. Mà cái người ta thường cái người Tây phương á, người ta có cái quan niệm sai lầm, người ta nghĩ rằng á là mình chỉ chịu trần thôi. Phật giáo mình rất là tích cực, rất là tiêu cực. Thầy xin lỗi. Tiêu cực có nghĩa là nó xảy ra mình chấp nhận thôi.
họ nghĩ là nếu như mà mình cái chuyện xấu mà nó xảy ra mình chấp nhận mình là mình quá tiêu cực đi. Mà thiệt ra Phật giáo mình rất là tích cực. Yes. Thầy, con thấy giáo mình Đức Phật tìm ra cái cách nó đúng ra thì nó thôi đã phát mình đã chấp nhận nhân quả thì mình chấp nhận nó, nhưng mà mình tìm cách mình đoạn thì mình chưa chấp nhận, thầy chưa chứng nhận những người khác chưa chấp nhận, nhưng mà trước đây những người đó đã có rồi, người ta biết được bằng cách là tam quả tứ quả láng ta biết được. Và nếu mà hiện đời mình biết thì mình cũng áp dụng trong một mô hình nào đó, mình áp dụng thì mình không cần đắc A La Hán, mình vẫn giải thoát trong những mô hình đó chứ không phải đợi mình đắc A La Hán vậy đó. Đúng. Có cách có thuốc không? Đúng. Ok. So, nhưng để thầy Khoan nói cái đó là cái vấn đề tiếp theo. Ok, vấn đề tôi nói chuyện là người ta chuyên môn chỉ trích mình là mình chỉ chịu trận thôi, mình không chịu làm gì hết. Cái đó hoàn toàn nó sai lầm. And this is, I want people to remember this. The fact that people wrongly accuse us of being passive, okay, is totally incorrect. Okay, because Buddhism is so proactive that we appear to be reactive. Okay, nên cái Phật giáo mình hay lắm, Phật giáo mình là rất là lý do mà Đức Phật dạy cái vị về cái khổ để làm cái gì, để những cái người nào đó mà nói tôi làm sao như cái cô Mỹ cô nói làm sao tôi đoạn khổ nó vậy, thì dạy con cách đoạn khổ. Thì thực sự mà khi mà cô thành tâm rồi mới dạy, còn không thành tâm không dạy. So for example, in Buddhism, the Buddha teaches us about suffering for the express reason that those of us who really want to put an end to it, who really are sincere about it, meaning they have to ask more than once, then we are more inclined to show you how to end it. So Buddhism is so proactive. It's not reactive at all. It's not passive at all. Is that clear? The reason being that's always been a Buddha style, unless you're sincere. Okay? We're not going to teach you. Quý vị biết cái Phật giáo mình nó đặc biệt cho đó. Phật giáo không tìm cái người đệ tử, không muốn dụ người ta theo mình. Buddhism does not, we're not seeking followers. We do not want you to follow us. We do not want you to believe in us. Đức Phật chưa bao giờ nói là các vị phải tin tôi. What does he say? You should think about it. If it makes sense to you, believe. Okay? Đức Phật dạy sao? Đức Phật nói chính vì Đức Như Lai nói không có nghĩa quý vị phải tin, quý vị phải suy nghĩ và quyết định nó có lý là không có lý, nó áp dụng cho mình là không áp dụng cho mình được. So the Buddha says you should think about it, you should evaluate it and see if it makes sense to you, and then whether it's applicable to you. Okay, it may make sense for someone else, but it doesn't apply to you. Okay, so far so good. And that's why Buddhism is so proactive. And because if we were to talk about this and have no way to help you get out of the problem, then we simply are wasting your time and our time. Tại vì nếu chúng tôi nêu ra những cái vấn đề này, rồi cuối cùng mà không có cái biện pháp nào để giúp quý vị liễu những cái giải quyết những cái chuyện này hết á, thì chúng tôi chỉ phí thì giờ quý vị ngồi tới nghe pháp, và cũng phí thì giờ chúng tôi giảng pháp cho quý vị nghe. Is that clear? And what is that called? Cái đó gọi là gì? It begins with an R. Cái chữ là chữ gì? Very good. We respect you enough that we don't want to waste your time. Cái đó là quý vị biết không? Cái Phật giáo mình, cái căn bản Phật giáo mà nói pháp là cái tinh thần của sự tôn trọng người khác. Mình nói pháp để mình chia sẻ cái sự hiểu biết, còn chia sẻ cái cách để mà người ta tiến bộ, làm cải tiến hóa cái cuộc đời người ta, chứ đâu phí thì giờ người ta làm nói pháp nó tầm bậy tầm bạ nói làm gì. Thành cái chủ trương mấy tổ sư là sao? Trừ phi quý vị hiểu con đường giải thoát, đừng có nói pháp. This is why it's so, the patriarch's teaching is what? They say that unless you know the way
to end suffering, don't teach. Nhắc lại quý vị nghe, các tổ sư dạy rằng các con mà chưa thấy đường giải thoát thì không nên dạy. I repeat, the patriarchs in Mahayana stresses, cái này bên Đại Thừa thôi nha, và nhấn mạnh như vậy đó, là các con mà chưa thấy được biết cách giải thoát thì dạy là quá sớm. Don't teach until after you end your suffering, just like the Buddha. Như Đức Phật vậy đó. After you end your suffering. Yes? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Thầy con có cái kinh nghiệm là You guys are polite. mình bệnh á, mình biết mình bệnh, mình không thuốc, thấy thuốc đó cũng thử, thấy hết bệnh, biết tin thuốc tin mình. Thì cách đây khoảng 5 năm á, có cái người ở trong chùa nhờ con làm một việc rất là cực khổ, đi hàng 7-8 mai, đi tới về nơi mà lúc họ khinh mình, họ như là họ nghĩ xấu rồi. Thì phản ứng đầu tiên là cũng bạc tay vào đất trước đó, ở trong chùa. Thì mình nghĩ nếu mình bạc tay vào thì gì xảy ra? Cò bó cảnh sát này họ chửi lộn đến lộn. Nhưng mà thình lình cũng nhớ một câu là tất cả các pháp đều không, mình với bài đều nguyện. Thì ngay lập tức nó xóa luôn cái đó liền. Thì có phải là hiện tại mình dùng cái thuốc mình lấy không? Đâu phải nó không có cách nào để thoát, mà không có cách nào mà đợi chứng là đấy là trừ tiền não như họ hỏi đâu. Nhưng điều Được, đúng rồi, nhưng điều cái này đang nói về cái chuyện người thầy dạy đó. Bên đại thừa mình đó, người thầy chỉ dạy sau khi mà đắc giải thoát thôi, chứ còn trước khi đắc giải thoát dạy thì quá sớm. Đức Phật dạy rõ ràng lắm, mấy tổ sư dạy rõ ràng. Mà nhìn cuộc đời Đức Phật là như vậy đó. Okay? So you guys are polite. Quý vị quá lịch sự đi. You should be asking a question immediately. Ok, bên Trà, câu hỏi là gì? So how do you know someone has finished, has ended suffering, and if the people, the teacher who have not ended suffering yet, what are they supposed to teach? Yes. Watch VNA TV, the Vietnamese program. Thursday nights, 57.3, 8 to 8:30. English translation? Not available yet. So the question, how do you know someone has finished, has ended suffering, and what if the teacher hasn't ended suffering? What to do? Huh? You cannot know. Làm sao biết được? Yes. How do you approach even ending your own suffering? You must have the Dharma. You must have a way to end suffering, a method to end your suffering. So you have your method on how to end suffering. Yes. But suffering is almost endless. There's a way to end it. Even though it's endless, there's a way to end them. Forever. Okay? Questions? Any other questions? All right. If you have no questions, we can move on. Yes? How can you not have any question? So how do we end the suffering? Any other questions? Any other questions? Yeah. Help. Huh?
exactly what do you mean by that? Meaning you like it. You like to suffer. That's why it makes it so difficult to deal with it. If you hate suffering, at least you have a chance to fight. If you like it so much, we can't touch you. That's why it keeps on accumulating. The reason it accumulates is nothing we can do about it for you. We can't help you. Khi ông này ông hỏi á, and this is another question which is used to answer. That's why the three previous questions remain unanswered. Okay? Câu hỏi nó dễ hỏi, dễ trả lời. Tại vì nó trong cái bài đã soạn rồi. It's been prepared already. So câu hỏi là cái khổ đó nó rất là hấp dẫn. Và hấp dẫn như là sao? Thì nó cái hấp dẫn nó độ mình thích khổ. Và nó hấp dẫn quá thành mình thích nó, thành nói cái khác mình chọn cái khổ. Mình chọn, mình chịu cái khổ. Bởi vì như vậy, khi mà quý vị chọn khổ rồi á, chúng tôi không thể nào giúp quý vị được hết. Chịu thôi. As soon as you choose to suffer, there's nothing we can do. Why is it? Out of respect. Tại vì cái chữ kính trọng quý vị đó, cùng một chữ đó thôi. Nếu quý vị muốn tự chọn là muốn khổ, thì chúng tôi kính trọng quý vị, thành ra không thể nào giúp được. Nó dễ sợ như vậy đó. That's the scary part about it. Listen to me carefully. Nghe cho kỹ càng, nghe Quảng Ngân. Con mà chọn khổ đó, mấy thầy mấy cô không làm được gì hết đó. Chịu thôi. You see? What are you gonna do? Bà chọn mình đã bỏ nhiều cái tâm huyết để giảng cho bà nghe. Chọn khổ. Không có gì mà đủ, làm gì bây giờ? Thấy không? Còn thấy dễ sợ. Quý vị không biết cái lý do, quý vị một lý do mà rất lớn mà quý vị không thể nào mà thoát được, tại vì quý vị chọn cái khổ. Nó dễ sợ như vậy đó. Remember, one of the biggest reasons why you're stuck in a weary incarnation is because you choose to suffer. There's nothing we can do. Quý vị nhất định chọn cái khổ. Dễ sợ. Tại nghĩ cái khổ là sướng, và thông minh, giỏi, dễ sợ. Già thông minh. She says, how? I don't understand. Why is it suffering? Why is it choose suffering? It doesn't sound right. I said, because you're upside down. Yes. Thầy bây giờ nói thực tế họ không thành thật. Hãy đừng mà nói thật, những người này không thành thật. Không có đâu con ơi, con nói gì không được, con nói gì người ta không đồng ý. Con nói với Donald Trump rồi. Now he sounds like Donald Trump. You insult people without any real reason. Okay? No, you're wrong. Okay, no, stop. Don't go there. Don't go there because you sound more and more like Mr. Trump. Kiệm điện khói dễ sợ. Đừng có dai, đừng có chửi người ta. Ngoài con nói về chuyện mình có thằng nhỏ con mình nó chơi qua tụi mình để nó chấp nhận khổ để cho nó chơi. Mình ra tiếp tục nó cách từ đạn đó là cái nào. Giờ nói ba đây con vô trường tụi nó chọc con quá, giờ mai con bấm cho nó chết con tự sát luôn. Mình chấp nhận khổ để nó làm ngồi nhỏ hết sao? Có cách đó nè, họ chịu nhận thì họ chấp nhận khổ hết sao? Họ phải giải quyết chứ đâu phải họ nói chấp nhận mình lên đó. Có cách mà họ không chịu. Họ nói là chấp nhận gì giờ có đứa con vậy đó. Nói gì vô lớp tụi nó chọc con quá, nó làm đủ thứ, con thế nào cũng giết tụi nó à. Rồi mình cha mẹ mình thấy là trên để nó giết rồi mình đi cho chấp nhận. Không, cái vấn đề là có nói nữa nó cũng nghe. Cái khổ là vậy đó. Thì mình người cha người mẹ mình tìm cách chỉ biết như cô này nó nói là tìm cái sướng nó để biết chứ đâu phải mình trên chấp nhận cái khổ. Nhưng mà mình làm không được, vấn đề nó không chịu nghe. Nó chọn cái khổ. Mình nói gì nói. Mình nói gì nói, cái bắn nó còn dễ, còn cái mà dễ hiểu nhất là người ta nghiện thuốc phiện đó, nói nó không nghe. Làm gì bây giờ? Nói tai nó ù, mình chịu thôi à. Okay? The problem is not so much you can argue with them. We can reason all you want, but they don't listen to you. They don't listen. Okay? Khi mà nó còn cái nợ đó là mình chịu thôi, mình nói nó cũng vui. Đức Phật cũng bó tay à. You see,
You see, she's saying more. She's making. She says it's their retribution. Cái nghiệp người ta, nghiệp báo người ta, nói người ta không tin, người ta không nghe lời, mình chịu thôi. Đức Phật cũng chịu thôi. Even the Buddha can't help you. If you don't listen, there's nothing he can do. Yes? It's not quite true, but you know. But 95% is true. 99% is true. There's 1% where they can help, but you know that's a Buddha's work. We're not going to go there. You get the 99%, then we tell you. Yes. So, Master, it really depends on the person themselves and what they believe. That's right. What they want, their desire. That's right. Mm-hmm. If they want to figure a way out of their suffering. That's right. As long as you don't see a suffering, you're not going to do anything about it. Cái thành cuối cùng, chung quy quý vị thì nghĩ lại cho coi, nếu quý vị không nghĩ nó là khổ, thì không có làm gì được hết. Fundamental, cái vấn đề nó rất là căn bản. Nếu quý vị không nghĩ đó là nó có vấn đề, không nghĩ nó là khổ, mà nghĩ nó là hấp dẫn, nghĩ nó hay ho, thì không ai làm được gì hết. Mà nếu như quý vị mà nghĩ nó là khổ, thì có rất nhiều biện pháp để liễu cái khổ. On the other hand, if you really feel it's suffering, then there's so many ways to end it. You don't have to end it totally. The process of ending it permanently takes a long time. Rồi nếu quý vị muốn liễu cái khổ nó thường xuyên đó, nó trường cửu đó, thì cái đó lâu mới làm được. Nhưng tới khi mà quý vị đắc giác ngộ rồi á, thì con đường tới đó quý vị sẽ có thoát nó càng ngày nó càng nhiều, nó càng lâu hơn, càng thường xuyên hơn. On the path to eternal liberation, you will experience liberation temporarily. Okay? Là con đường nó phải như vậy. Mình sẽ bớt khổ từ từ, chứ không thôi mình chịu không nổi. The thing is that you need to lessen your suffering, otherwise you can't take it. There's so much you can do. Okay? Is that clear? Cái này nó quan trọng đó, tại vì người ta cứ nghĩ là mình ngon lành thì mình chịu thôi. When they feel that they're fine, there's nothing we can do. Okay? Yes? And that's why the people who are rich, the people who are successful, okay? Very few don't cultivate. Những người giàu, những người thành công, ta không ai tu hết. Phải không Quang Ngân? Nó càng giàu chừng nào, nó càng thành công chừng nào, nó lo hưởng thụ, nó đi tu làm cái gì? Tu là khổ. Nó lo làm tiền để tạo thêm nghiệp. So when they're rich and they're successful, and what they want to indulge themselves, and they create, Goyin says, they create more offenses. That's all. Cái thời mạt Pháp này khó mà đoạn cái khổ lắm. In this time it's very difficult to end suffering. It's so difficult. Very few. Rất là ít. Không có cách nào mà thoát được. Thành tâm cầu Bồ Tát cứu mình thì cố gắng mình thành tâm mình có những Phật vậy. Có thể bớt. Nó vơi từ từ. Nhưng điều cũng lâu lắm. Chứ không có cách nào mà thoát hết. Yeah, it takes time. Cái đường mà cần thì giờ không có lẹ như vậy đâu. Thì ít nhất mình đi đúng đường, đi đúng hướng. Cái đó là cái quan trọng đó. Cuộc đời phải chọn cái hướng đi cho nó đàng hoàng. Thế mình chọn. Hồi nãy thầy nói chuyện có cái ông kia nói bây giờ tôi muốn xuất gia. Thầy nói cười, nói xuất gia làm cái gì?
Ông nói giữa chọn giữa làm giàu với xuất gia, tôi không biết chọn cái nào. So I talked to someone who says I'm hesitant. I can't make up my mind between making a fortune, becoming a millionaire, and millionaire is kind of old school. Should be billionaire nowadays. Một bên đó là muốn làm giàu, một bên là muốn làm người thầy tu. Thầy nói sao mà có chuyện gì kỳ dữ vậy? Một bên là làm có thiệt nhiều tiền, một bên là ăn mày. Thầy cười, thầy nói có vị có biết không? Đó hai cái đối diện nó hoàn toàn nó ngược lại với nhau. So I said, you know, it's diametrically opposed. You make a lot of money or you have no money whatsoever as a beggar. Okay? So why would you consider that? It is not compatible at all. Yes, any other questions? Ai thắc mắc gì khác? Thầy muốn nói nhưng thầy quên rồi. Okay, so so that goes to the accumulation truth. Cái tập đế này đó, là nó là một cái tập tục, cái thói quen, cái tập khí nó được phát triển từ vô thủy rồi. So the accumulation truth here is not often explained to you this way, but the suffering has been accumulating upon ourselves since beginningless time. That's why we're so conditioned to it. Mình đã chịu đựng những cái khổ này đã từ bao lâu kiếp rồi, thành ra đếm không được nữa luôn nữa, nhớ không nổi nữa, thành ra mình quen rồi. Okay. Yes. All right. Suffering could be a general term of suffering is afflictions. Cái thường á, cái khổ là gì? Cái khổ đó là cái mình gọi đại khái những cái khổ gọi là cái phiền não. What is the difference between pain and suffering? Cái sự khác biệt giữa cái đau và cái khổ là cái gì? Ai biết không? Anyone knows? Difference between pain and suffering. What is it? Cái đau với cái khổ nó khác nhau chỗ nào? Yes, Vicky. Pain can be measured. He says, pain I can't take it, suffering I can endure. Cái cô này cô nói nghe rõ không? Là đau là tôi chịu không nổi, để cái khổ là tôi chịu nổi. Yes. Khác biệt là chỗ nào? Anyone? Same thing. Mọi người nói it's the same thing. You understand? Nó giống nhau. This is pain. Cái này là đau này. Đúng không? Pain. It's pain right here. Đau, right? What is suffering then? Suffering is inside. Đau là ở ngoài này. Cái khổ là cái mình quên không được. Ông đã chết rồi, mình cứ nhớ hoài, đó là khổ. Quên không được, biết bao nhiêu chuyện nó xảy ra để mình không quên được. Đó gọi là cái khổ. Yes. Cái đau nó chỉ tạm thời nó hết, còn cái khổ, I can't keep on doing this. Cái khổ, it hurts too much. Như like she says, it hurts too much. I can't take it. Cái đau á, cái gì tạm thời. Cái khổ là mình quên cái đau đâu không được.
Okay? So the suffering is because you cannot forget about the pain. And that's an affliction. Okay? Cái đó gọi là phiền não. Mình quên được là mình bị phiền não. Is that clear? Nghe rõ ràng không? Cái đau nó mình nó chỉ tạm thời đó. Cái đau vậy thôi, nhưng để mình nhớ cái nhớ mình làm nó phiền. Nó quấy rầy mình hoài. Okay? Không phải cái đó. You see, it's the memory that really hurts. Okay? All right. So in terms of affliction, những cái phiền não có 6 loại, nó có 20 loại chính và 20 cái loại phụ. 6 loại chính, 20 cái loại phụ. Okay? This we're going to go through based on the Buddhist teaching to go to see if you can for you to see whether these apply to you or not. Bây giờ khi mình nói cái khổ, mình nói bây giờ nói trước giờ Đức Phật nói cái khổ thì bây giờ mấy tổ sư mới kê khai ra cho quý vị thấy là có đúng là không đúng, thiệt là khổ hay không khổ. Okay? Alright? So 139. The 6 major afflictions are những cái phiền não chính là greed, anger, stupidity, tham, sân và si. Okay? And arrogance, and doubt, and improper views. Và ba cái sau là cái ngạo mạn, cái nghi và cái bất chánh kiến. Okay? Who's greedy? Có ai tham không? Okay, a few people. Who's angry? Có ai giận không? Who's stupid? Có ai si không? Okay? Who's arrogant? Có ai ngạo mạn không? No. Who doubts the master? Ai nghi kỳ ông thầy? Yes? Not me. By the way, thầy nói cái gì nghe này. Thầy chưa bao giờ nghi ngờ Ngài Tiến Hóa. Theo ông 20 năm mà chưa bao giờ nghi ngờ hết. I follow my master for 20 years now. Not a single time, a single thought of doubt ever crossed my mind for the last 20 years. Cái vị nghe dễ sợ là quý vị thấy thầy theo Ngài Tiến Hóa biết bao nhiêu kiếp rồi không? You see that tells you how many lifetimes I followed him. Who doubts me? Raise your hand. Ai nghi ông thầy này? We are about to set up more hands and eyes practice. You see, she asked about there's a practice, a dharma that you need to end suffering. We teach you the dharma. You guys don't realize that after you teach you the 42 hands and eyes, there's a way to practice it we're not teaching you. Anyway, so quý vị thấy không? Mình có cái nghi vấn là tại mình vẫn hoàn toàn chỉ tin tưởng. Cái tin tưởng nó cần thời gian mới có được, đúng không? See, you cannot have total trust until it's a matter of time, isn't it? It's a function of time. You need time to resolve all these doubts. Mình cần thì giờ để mình giải quyết những cái nghi vấn trong tâm của mình chứ. Mình thấy mình đâu có biết đâu. Okay? Mà nếu quý vị theo thời gian mình giải quyết những cái nghi hoặc này á, tự động mình thôi không thèm nghi nữa, phí thời giờ mình. Dễ sợ không? And that's what I find fascinating about my relationship with my master. It's amazing. I look back, like this morning I told you about the story of the guy who says, and I had this similar moment. I said, wait a minute, doubt here, usually the biggest doubt you have is the boss. Quý vị biết khi mình nói chuyện nghi này á, cái nghi mà nặng nề nhất á, là nghi ông thầy. Mình nghi ông xã mình là chuyện thường. If you doubt your husband, it's normal. You should. Mà nên. Okay? And you doubt your parents, you should. Quý vị nghi người cha mẹ là nên. Đừng nghi ngờ ông thầy là không nên. But one, you should not doubt your master. That's my point.
This is the worst kind of doubt you can have, is to doubt your master, doubt your teacher. Cái nghi người khác là nên nghi, nhưng đừng nghi ông thầy là không nên. Dễ sợ như vậy đó. Yeah? Yes or no? It's still anti-American? Come on, ask. Well, if the teacher is wrong, có quyền hỏi đó. Ông thầy sai sao? Three questions earlier. How do you know the guy has been enlightened? What do unenlightened people, teachers do? Teach us. Hồi nãy có người hỏi đó, làm sao biết ông thầy đã biết con đường giải thoát, mà mấy ông thầy chưa biết giải thoát, là ông dạy chúng ta cái gì bây giờ? Rồi có người hỏi, bây giờ thầy chỉ tôi con đường để tôi liễu cái khổ, mà thầy lầm lỡ. Ta hỏi con lần không trả lời. Yes? No. What do you think? Đâu có dễ vậy. It's not that easy. I asked the question several times at CTTB. No one ever taught me. Thầy ở trên Vạn Mục Thanh, thầy hỏi những câu như vậy đâu ai trả lời đâu. Quỳ xuống hỏi cũng trả lời nữa. Cái vì ngồi sung sướng thoải mái, ăn no nê rồi ngủ lên ngủ xuống. I see, I had to go back for them, and kneel down on my knees, bow to them. They wouldn't teach me. Here you are, having lunch, sitting comfortable, and then dozing off. Ăn uống no nê, ngủ sung sướng, ngồi ngủ gà ngủ gật. Sao bây giờ? Yes? Yes. Repent. It helps a little bit. Cạo đầu thì hay hơn tí nữa. Shave your head is slightly better. First of all, you do not know if someone has ended the suffering. Thứ nhất, cái vị không thể nào biết người ta liễu không liễu khổ. Sao mình biết được? Cái người mà liễu khổ rồi, người ta đâu có nói làm cái gì nữa. Cái người chưa liễu khổ mới nói là mình liễu khổ. Cái người liễu khổ đâu thấy khổ, mình nói bị liễu làm cái gì nữa. Thấy không? Phải không con ơi? First of all, you cannot tell someone whether or not someone has ended suffering. Only those who have not ended suffering would say they ended the suffering. Once you have ended the suffering, what's there to end? So that you don't talk about it anymore. It's not even a problem. Why talk about it? Người ta đã liễu khổ, nó còn vấn đề phải nói gì liễu khổ làm cái gì nữa? Tại vì mình đã liễu khổ, mà nói mình liễu khổ không phải mình khoe mình đang còn khổ. It's not possible. Once you ended your suffering, you don't brag about it. You don't talk about it because talking about it is bragging. It's suffering. Thấy không? Nó kẹt vậy. Thành một khi người ta liễu khổ rồi, không bao giờ người ta nói hết đó. The people who ended the suffering never talk about it. My master never talked about it. Ngài Tiên Hóa, bằng chứng Ngài Tiên Hóa không bao giờ nói là Ngài liễu khổ hết đó. Phải không con Ngân? Ngài bao giờ nói là tao là liễu khổ chưa? Bây giờ nói không? Không bao giờ hết. Thầy coi nghe biết bao nhiêu băng, đọc biết bao nhiêu sách rồi. Không bao giờ nói hết. Never single once he did say I ended suffering. Ever. See? I rest my case. Thấy rõ ràng không? Tại người liễu khổ rồi, người ta không bao giờ nói hết là mình liễu khổ hết. Okay? Thì những người mà ông thầy mà chưa liễu khổ, sao bây giờ ta làm gì bây giờ? So the next logical question is, what about the monks who have not ended suffering? What are they supposed to do? Làm gì bây giờ? None of my business. Đó phải chuyện của thầy đâu. Hỏi vô duyên lãng xẹt.
Cái chuyện của họ chuyện mà chưa liễu khổ, chuyện của họ đó phải chuyện của mình, tại sao mình trả lời cho họ làm cái gì? Hả? Người ta không liễu khổ chuyện người ta, phải chuyện của mình đâu. They have no ended suffering, is their problem. Why you ask me? Hỏi thầy làm cái gì? Yes, okay. Thành ra thầy không biết cái chuyện nói chuyện người ta, không trả lời được. I can't answer that question. How do I end my suffering? Làm sao tôi liễu khổ bây giờ? How you end your suffering? Bây giờ làm sao mà con câu hỏi làm sao con liễu khổ? Thì thầy khuyên hả? Tùy người, depends on each one of you. Tùy mỗi người. The best way is go to the Pure Land right now. Phương pháp dễ nhất là đi Tây Phương Cực Lạc. No, serious. Kill myself. Con nghe câu chuyện con hiểu nó thâm thía. Thầy sáng thầy nói nhẹ nhẹ thôi, tại vì cái lớp cho người ta nghe nhiều quá, ta không hiểu, tội người ta. Thầy nói nhẹ nhẹ thôi. What you don't understand. Cái vì nó tuyệt vời, có chuyện nó ý nhị, mấy cái kinh Phật dạy hay lắm mà quý vị không hiểu cái sâu xa những câu chuyện này. You see, this morning I talked about a monk who's left the home life and then he got bored and he said, no, I'm not happy being a monk either. He came from a rich family. So he says, if I return to lay life, I'm stepping back. Not worth it. Okay? So I tried to kill myself. Does it make sense to you, sir? I don't understand what he said. Makes sense to him perfectly. He's from a rich family. He says, I listen to Buddha. I want to end my suffering. So I become a monk. He became a monk. And then he says, no, I don't like this. I don't want to go back because going back is stepping down. So I kill myself. Instead of suffering. So he killed himself and took a knife and go like this. He's about to kill himself. Okay? Who was this? This actually happened during the time of the Buddha. Yes. Well, today it's called depression. Thằng con người hỏi có phải cái này bình chán đời thôi, thời buổi này bình chán đời có đó, những người như vậy đó. Okay. But this interesting about this guy go like this. Cái đặc biệt gọi là cái ông thầy này ông cầm cái dao, ông sắp cứa cổ đó. So then what happened? Learn more of the story? Would you like to hear the rest of the story? Yes. Okay. So he's about to go like this, and then his life flashed, his past life flashed in front of him, and he says he saw how pure his life as a monk has been. He did nothing wrong. Okay? And because of that, a joy overcame him. Thành thấy cuộc đời mình trước khi mà chết, thấy cuộc cái dĩ vãng mình. Okay? Nhớ là cái dĩ vãng. Hồi nãy cái sáng có nghe không con ơi? Oh, my kitchen staff didn't hear this. Oh, khổ tội ghê. Thầy tu. Con nhà giàu đẹp trai học giỏi. Uống dễ sợ luôn á. Xong xuất gia xong thấy chán quá. Tại vì nghe Phật là thấy hay, mà Phật bỏ lưng một cái thấy ông thầy kia dở ẹt. Nghe quen thuộc không? You see what happens? This guy is smart, handsome, and rich. Okay, he has got everything you ever want. So he listened to the Buddha and said, "Wow, what a man! What a great man! This is it. I want to be like him, right?" And then he left the home life. The Buddha is busy teaching someone else, and guess what? He looked at all the other monks and says, "Is that it? I have to live with you?" So he said, "Wow, it's not worth it. I want to kill myself." Thế cái ông này, ông giỏi đồ, mình phải phục ông ở chỗ đó. Ông rõ ràng dễ sợ.
Thấy không? Ông xuất gia để ông tu với Phật thôi, mà gặp mấy đệ tử Phật nó chê. Tôi bậy cụ lần quá, không chơi. Isn't it fascinating? The man is so precise in what he wants. He's so enamored with the Buddha. But when the Buddha doesn't spend with him, time with him, he says, what am I doing with these turkeys? Okay? So, I'm kill myself. Thành ra mình thấy mình khổ á, khổ thì trở về làm cái gì? Về nó chỉ khổ thêm thôi, chỉ kéo dài cái đau khổ của mình thôi. Thành ra cưới cái cổ cho nó xong. Dễ sợ không? Thành ra sắp cưới cổ rồi cái nhớ lại, sao cuộc đời mình sao mà thanh tịnh hay quá, cái sướng, cái sướng. So he said he fell in love himself. Thấy cái pháp dễ sợ không? He fell in love himself. He said, wow, I've been great. No, not believable. It actually happened. It happened. And then, because he saw how pure he was, he entered samadhi. Quý vị sáng thầy cũng nói, tại cái người ngoại quốc thầy nói nhiều cũng được. Tùy cái người, tùy cái trình độ thầy nói sâu đậm, sâu lạc, là tùy cái người nghe. See, my dharma, I respond to the people. If you listen, I look at you, I can't go too far because you're going to barf. Because I tell you too much. Okay? You'll be so repulsed. So what happened is that cái sung sướng, cái ông này buổi sáng mà thầy kể đó, cái sung sướng là cái nhập định. Thành bởi vậy, what happened is he entered samadhi. This is a beautiful story. Ngồi sáng kể không được. I couldn't explain it in great detail this morning because it would be offensive to the non-Buddhists. You see? Khi mà thấy cuộc đời mình thanh tịnh một cái, thấy cuộc đời mình hay dễ sợ, nhập cái định. He entered samadhi. Okay? And that's why his body for the first time is filled with this immense joy that he never sensed before. Thành vì nhập cái định đó mà thấy một cái niềm vui, một cái sung sướng mà trước giờ mình chưa bao giờ có hết. Tuyệt vời không? Xong nhập định xong rồi thì trong chốc lát mở cái huệ ra và trở thành A-la-hán, đắc A-la-hán quả. So within an instant, after he entered samadhi, he became an arhat. Just like that. Dễ sợ không? Nine samadhi. Trong chốc lát nhập cửu định thành A-la-hán ngay lập tức. Dễ sợ. Thấy không? Ai cũng được hết á. Không bao giờ ngồi xếp bằng hết á. He never crossed and got into full lotus. Ai cũng cười khoái chí, rung đùi khoái chí. All the women are going, I knew it. There's got to be a way. Mấy cái bà khoái rung đùi. Chắc chắn có cách mà không cần ngồi kiết già. Một ảo huyền. Cái thời mạt Pháp này các con ngồi kiết già đừng có nói chuyện không đắc A-la-hán quả. I'm telling you, at this Dharma ending age, you don't get in full lotus, forget about ninth samadhi. Nghèo mà ham. Why is it only the poor people are so greedy? Chỉ cái tụi nghèo mới là tham thôi. Thầy không hiểu được cái chuyện đó. I don't get it. Giàu thì không thèm, mà nghèo nó tham dễ sợ luôn. They always, Master, teach me a way to become an arhat quickly. Phải hiền trì. My students always ask me every day, say, Master, gotta be a quicker way to attain arhatship without all this pain and suffering. Mà cái vị thấy không? Cái vị không hiểu được cái khổ tâm của cái người giàu đó, cái ông cầu đó,
Khi mà tới cái trình độ mà giàu có đầy đủ hết, mà nghĩ là mình không còn cái đối thoại mà sẵn sàng cưới cổ, cái chuyện nó, cái viễn hiệu nó tuyệt vọng như chừng nào. What you fail to understand from the story is how desperate he became. He says, I'm suffering too much. I don't see any end to it. That's it. That's it. Cái vị thấy đó là người ta sướng, cái vị thấy người ta đang khổ. Ông thấy cái khổ, ông mới cưới cổ. Quý vị chỉ thấy cái sướng của ông thôi. Thành rõ ràng quý vị là người điên đảo. Ông đâu có điên đảo đâu. So that I just proved to you, you are upside down. He is not upside down. He sees his suffering, that's how he wants to kill himself. Is that clear? Nghe hiểu không? Sinh đồ người ta hay như vậy, đâu phải người ta khùng đâu. Thành mấy cái, sau mấy ông thầy tu cái mới hỏi, kêu Đức Phật hỏi, Đức Thế Tôn làm sao mà ông mà có cái căn cơ là đắc A La Hán mà đi cắt cổ? Cắt cổ tại ta có trí huệ ta mới đòi cắt cổ chứ. Không, the monks. Tầm bậy. Tầm bậy bữa nào con cháu ông bà tới nó kiện thầy thấy mồ thầy luôn. Bữa bà về tụi bay kiếm tao cái dao cửa ra cào râu. And she said, why don't I end the suffering and then obtain rebirth quickly? I said, don't ever talk to me like that. Your children will come to me and say, you pushed my mother into death. Suốt dài. Biểu ông thầy đi suốt dài. Hèn thì thành ra ai cũng nghi ông thầy nữa. No one, everyone doubts me. Khổ dễ sợ. Bởi những cái người, that's because of people like her. That's why I have so many doubters. Anyway, so cái vị thấy không, cái ông này đặc biệt, cũng có chi hay gì trong đó. Cuộc đời này thấy còn khổ không? Sống làm cái gì? Giàu nó chả làm tôi sung sướng. Ở chung mấy ông thầy đầu trọc này chả là sung sướng. Thôi chết rồi. Nó nhìn hay như vậy. This is amazing. This man is so smart. It says, wealth doesn't do anything for me. Being with these monks don't do a damn thing for me either. Might as well go. This is too much. Yes, sir. Ngành nhập định, nhờ người nhập định nó đắc A La Hán quả. Hay vậy đó. So thành ra quý vị cũng hiểu rằng what you don't realize, what's underlying all this. Quý vị hiểu cái lý do tại sao ông đắc A La Hán quả chưa? Từ sáng thầy nói lý do ông này đắc A La Hán quả Đức Phật giảng là Đức Phật giảng là tại vì quý vị phải tinh tấn cực điểm thì có thể đắc A La Hán được. Cái pháp mình là như vậy. Pháp tu đại thừa mình là quý vị phải tinh tấn. So the Buddha explained later. He says that the reason this guy here attained fourth stage arhatship is because he's very vigorous. He works so hard. Okay? He's very vigorous. And that's why he has a chance. You have to give it your all. Phải hết sức của mình. Không được đau chân là duỗi chân ra là không tính. So if your legs are hurting and say, okay, that's enough today. That doesn't count. Okay? You have to quickly bỏ vào lại. Okay? So the Buddha explained to him that he's so vigorous and he gave it all. Cái ông này, Đức Phật mới giảng nghĩa rằng cái ông thầy đó đắc tứ quả La Hán tại vì ông dốc hết sức của ông. Okay? Ông không có để dành cái gì hết đó. Dễ sợ không? Rồi cái chuyện khác nữa mà quý vị chưa hiểu. And what I didn't explain yet. Underlying this process is what? Là sao? Ông xả hết tất cả rồi. Cái này là cái cuối cùng. Ông bỏ hết, ông bỏ vàng bạc, ông bỏ cha mẹ. See, he dropped everything. He dropped the wealth from his family. He dropped his parents. Dropped his children, girlfriend. Okay, bỏ cha, bỏ mẹ, bỏ vợ, bỏ con, bỏ bồ, bỏ bịch hết. Okay, sẵn sàng bỏ hết. Đây là cái hành động của người đã xả hết tất cả rồi. Chứ không phải người điên đâu.
Okay? This is an action of man who has dropped, has put down everything already. This is the last act. Because he has any attachment at all, he will not be able to do this. Agree? Quý vị hiểu chưa? Nếu như ông còn bất cứ một cái chấp trước nào, chẳng hạn như thương con chó chẳng hạn, thì không cách nào mà cứa cổ được hết. Dễ sợ không? Không ai thấy cái đó, không ai hiểu cái trường hợp đó. Is it clear? If you attach your husband at all, you cannot do this. Trả hết tất cả rồi, sẵn sàng, xong rồi, mình xong hết rồi, mình không còn gì nữa hết. Isn't it beautiful? Thì khi mà thấy như vậy rồi mới nhập định được. Vì nhờ xả hết tất cả mới nhập định. Thành ra cái lúc mà Đức Phật nói cái nỗ lực đó là cái nỗ lực để mà xả, chứ không phải dùng sức để mà đi chơi. So what the Buddha meant by he gave it his all, try his best, is try his best to drop everything, not to indulge. Is it clear? Hiểu cái pháp chưa? Thầy không phân tích ra, không ai hiểu được cái ý nghĩa của câu chuyện nữa đâu. If I don't analyze it for you, you don't get it. Everyone reads it, oh wow, wonderful story. But that's exactly the mechanism behind it. Cái chuyện nó xảy ra như vậy mới có thể ra như vậy được. Is it clear? Thành cái vị biết, cái gì mình ngồi mình nói chuyện nhau, nói chuyện tầm phào, nhưng mà thiệt ra mình đang phân tích những cái pháp của Phật, hiểu tại sao nó xảy ra, chứ không phải tự nhiên nó chuyện nó một cách ngẫu nhiên đâu. These things happen because there is a reason for it. There's a cause for it. Is it clear? Thành những cái thành tựu này á, these accomplishments, they have a root cause for it. There's a reason why it happened. Những cái thành tựu lớn nào này, tại họ có những cái yếu tố cần thiết nó mới có thể xảy ra như vậy, chứ không phải là chuyện chó ngáp phải ruồi đâu. It's not a luck thing. A chance thing. Is it clear? Okay? Okay? Same thing. Going back to number 5. Để cái vị trở về là cái nghi kỵ này. If you practice, you have any doubt about your master, you will not make it. Quý vị tu mà có bất cứ một cái nghi kỵ về ông thầy là quý vị kẹt cứng. Là sẽ bị kẹt. Ok? Bây giờ câu hỏi lỡ mà mình tin ông thầy trật làm sao? So what happens if you put your faith in the wrong guy? Huh? Nhưng nếu lỡ mà ông biểu mình làm trật cái ông đọa địa ngục làm sao? Ai cứu mình bây giờ? Ông cứu mình đâu có nổi đâu. So she said, man, the teacher is not perfect. I said, so be it. But the point is that if you make a mistake, you fall to the hell, he can't help you. Huh? He can't help you. Wait a minute, there are two more people. Yes. Tại sao? Làm sao bây giờ? He said she still believes. Okay? Put your faith in the wrong person. You end up back where you started when you've lost all the potential that you put into it. So? Well, that's what happened. Yeah. So? Should you or shouldn't you? The question is, should you or shouldn't you? What if you place your faith in the wrong guy? That's what happens when you put your faith in the wrong person. Okay, so should you or shouldn't you? The question meant that. Of course you shouldn't. You shouldn't. Ông nói là vì không nên tin thầy. So one camp says yes, one camp says no. Một bên là người Việt Nam nói là cứ tin ổng đi. Còn ông nói ông Mỹ thì nó không, đừng tin ổng. Now we have the middle way. Có trung dung, trung đạo.
He said, put the faith in Buddha's Bodhisattvas, and they will not abandon you. If you have faith in your teacher, they will not abandon you. Nghĩ sao? You buy that? Yeah, in faith in Buddhism, Bodhisattvas, yeah. Sure. Sao Kim Điền? The question she has, can I have two teachers? Can you have two teachers? Or three? 2 là 3 được không? Còn Ngân sao? Còn Ngân says one only. Do I hear two? One, okay. Do I hear two? How about three? Two. He has two. I have one here. Okay. How about three? Three. Three is better. Why not four? What do you think? Can you have more than one? If you have more than one, what if they contradict each other? Có nhiều người thầy có lỡ người ta nói ông nói loạn xà ngầu, nói ngược nhau, sao bây giờ? Tin ai bây giờ? Who are you going to believe now? Tin ai bây giờ? Yes. You can have more than one only if the current teacher refers you to a different teacher. Nếu như ông thầy này mới giới thiệu mấy ông thầy kia thì có quyền. Thầy không biết. Never had that problem before. Chứ bây giờ có vấn đề nữa đó. Okay? Why would you want to have more than one teacher? Well, có người hỏi làm sao, tại sao mình cần hơn một người thầy làm cái gì? What if your teacher, like you go to Cordon Bleu class in Paris, cái gì qua bên ballet mà học nấu ăn, thì họ có một cái trường chỉ chuyên môn nấu thịt thôi. There's a school they only specialize in teaching you about meat. A school teaches you only about dessert. Có trường khác chỉ học cái lớp học chỉ là ông thầy chuyên môn dạy về làm bánh ngọt thôi. Okay? That's the way it is. That's why you want to have more than one teacher. Bởi vì cứ muốn có một ông thầy nó chuyên viên có chừng đó thôi. Okay? Okay? So that's why you can have more than one teacher for that reason. They have their own specialty. Phật giáo mình cũng vậy. Ông thầy chuyên môn về tịnh độ, ông thầy chuyên môn về mật tông, và ông chuyên môn về cái pháp thiền. So in Buddhism, similarly, we have this teacher specialized in Chan, this teacher specialized in Pure Land, and so on and so on. If that's the case, why not? Yes. I think we are very lowly disciples, and we don't think like that. I mean, I'm touched, but you're the one teacher, what are you going to ask? One study and you understand the denial of the best, so I don't think like that. my answer is that a good teacher would never stop you. Thầy trả lời về cương vị ông thầy đó, ông thầy giỏi đó, ông thầy mà tốt đó, không bao giờ cấm quý vị có một thầy đâu, không bao giờ cấm quý vị có một sư phụ đâu. From a teacher perspective, a good teacher will never stop you from learning from another teacher. Never. Cái ông thầy mà đàng hoàng không bao giờ cản quý vị đi học ông thầy khác đâu, không bao giờ hết. Why is that? Tại sao như vậy?
Yes. Well, because if the other teacher has a certain way to be able to reach that person to help them Precisely. continue on their path, if you want them Precisely. to have. Precisely. Đúng là cái ông thầy kia chỉ có duyên với cái vị. Ông thầy kia chỉ là cái cầu để bắt cái vị qua cái đoạn đó thôi. Mà nó lẹ hơn. Okay? So for example, the other teacher is like serve as a bridge for you that you need at that moment. Nothing bad about it. It helps you. Remember, a good teacher teaches you for your own sake, not for his sake. Người thầy đàng hoàng là dạy cho quý vị, giúp quý vị và giúp cho họ đó. Thành nó không quan trọng. 1, 2, 3, 4, 5, 10 nó cũng chừng đó thôi. As many as you like. Okay? As many is helpful to you. Is that clear? Nghe rõ ràng không? Alright? That's from a teacher perspective. What about from you? Về cương diện của quý vị thì sao? So far so good? What about you? How you feel about it? My question originally is that suppose you put your faith in a teacher. What if the teacher is wrong? What to do? And text says what? No, right? Well, you find out, but you don't find out eventually. If you know it in advance, you don't go into it. But sometimes you find out after you've already put energy into it. It's a hard question to answer, frankly, because it depends. Yeah, it depends. It depends. Okay, it depends. You never know. It depends. What you should look at is what kind of person are you? To me, see, because I came from the same situation. After my master died, I asked myself a question: who do I trust now? Thầy có cái vấn đề này, cái kinh nghiệm thầy cũng tương tự như cái câu hỏi, cái cô này câu hỏi. Nó là bây giờ ông thầy sai sao bây giờ? Thì bây giờ thầy nói thầy có kinh nghiệm tương tự như vậy. Khi mà sư phụ thầy chết một cái rồi, thầy chớ với, thầy không biết trời tôi bỏ cuộc đời tôi bây giờ không có ai, theo ai bây giờ? Okay? I have that problem and I have that fear with people who want to make sure they are not walking down the wrong path. Cái kinh nghiệm thầy là cái tâm trạng cái người như một quý vị thôi, mình đã bỏ hết sức thì giờ mình vào một cái chuyện này rồi thì mình không muốn phí thì giờ mình muốn đi lầm đường. You don't want to walk down the wrong path. Yeah, it's a very, very legitimate. Ai cũng như vậy hết đó, okay? Thành thì hiểu tâm trạng đó. I know how it feels like. Okay? Okay? So what do I do? Làm gì bây giờ? Kim Điền con làm gì bây giờ? Kim Điền doesn't have that problem. She, làm gì bây giờ? Làm sao? Lần trước con thắng 100 đồng. Làm tiền ông thầy ngay lập tức nhỏ hơn nhận giả mà. You pay me first. I answer you then. Because she won $100 from me last week. Thầy nợ, mình nợ mình kít ổ đúc được không? Còn lần này con thắng hoặc là có ăn 200. Okay, can we double down? Yes. Làm sao bây giờ? Làm sao bây giờ? What do you do? Hả? Mình đâu có biết nữa. Tại bây giờ mình nghĩ ông thầy sai, mình chỉ nghĩ ông thầy sai, thầy dám nói là không biết đâu. Nghĩ ông thầy này sai. Rõ ràng cái làm cái chuyện như vậy không là ông sai rồi. Làm sao bây giờ? Ông rắn nói là tôi không tin, tôi rút lui. Bây giờ ông đổi ý, chắc là tôi cũng ngỡ. What to do? Sao?
Khi ông thầy trả lời cho con biết, cho con không nhìn, hỏi thẳng mặt, cho nó ghi. Mình không hỏi thẳng, mình có cái đáp mình có và không có. Chứ mình nghi có khi có giọng nói rồi không có, mình nghi bậy về mặt vật chất. Mình suy nghĩ như vậy. Yes, I will ask him directly. Okay? Bây giờ sao? Sao bây giờ? Of course you don't follow. Kidding? Sức mà mày đi theo? Khùng á. Mà anh kêu đi, dại á. Are you kidding? No way. Right? Đương nhiên, ai mà dại đi đuôi cái đầu, chui cái đầu vào đó mình đọa địa ngục phiền lắm á. Nói chơi chứ lúc mình tới phiền mình có thể đọa địa ngục là mình suy nghĩ lại á. You think? Oh, someone has to disengage for her. She's stuck. Ai dời chiếc xe? Xe nào? Cái xe màu gì vậy mà? 250. Chui thẳng vào cái đầu bên cạnh xe truck luôn đó. Yeah, push, drive straight into it. Okay. Of course, no one's going to be stupid enough to follow a teacher you have no respect for. Okay? Cái sự thật á, là nói không thể nói lý thuyết nữa, mà bây giờ mình thấy ông thầy sai sao mình dám theo được? Ai mà dạy dữ vậy? Đúng không? Mà lỡ ông thầy mà thiệt mà đúng là sao? And my question is, what if the teacher actually is right? What the heck are you going to happen? You're going to do? Tough luck. So what's the bottom line? Build blessings. Don't worry about the teacher. You know. You do what's supposed to happen. That's all you can do. Y pháp là chết đó con. Y pháp là chết ngắt. He says, follow the Dharma, don't follow the teacher. I say, that's wrong. You follow the teacher, you don't follow the Dharma. Bên Đại Thừa mình là y nhân bất y pháp. Mahayana, we follow the teacher, we don't follow the Dharma. Còn đi theo pháp là con chết ngắt. Chẳng hạn, for example, okay? Let's say you transmitted the tantra. Ví dụ truyền cái vị cái thần chú là cái pháp, it's a dharma, right? You receive transmission of dharma. You say, okay, thanks, goodbye. You follow the dharma, aren't you? Thì những cái người, rất nhiều người ta làm như vậy, ta nói tôi được cái thần chú rồi, tôi được cái truyền được. Thôi giờ goodbye, chào thầy, tôi đi tu đấy. Okay? What happens? Who's going to help you when you practice the Dharma and you have problems? I ask you. You think you can practice the Dharma without any problems? Cái vị thiệt sự nghĩ mình có thể tu một cái pháp mà không có vấn đề gì hết hả? You really think so? Ngồi thiền không, cái chân nó vẹo cái là tái mặt không dám làm nữa. Ai giúp cái vị đây? Thấy cái y pháp bất y nhân nó tai hại dễ sợ không? Mình nó tôi học cái pháp rồi, bây giờ tôi biết cái pháp rồi, tôi tu thôi. Trước thầy cũng tưởng that's exactly what I thought. I went to Master Shen Hoa, tới Ngài Tiến Hóa, học hết tất cả pháp mình Tiến Hóa rồi. Okay? Biết pháp rồi. Bây giờ mình đi ra, mình đi kiếm, mình tỉnh bơ, mình thì theo pháp, mình theo thầy. Cuối cùng lúc mình ngồi mình tu, mình đủ thứ vấn đề hết, không biết hỏi ai. See, what happened to me? I learned the Dharma from Master Shen Hoa. I said goodbye, okay? And then I went out, and then when I started practicing, that's when I realized there's so many problems. Cái ông thầy á,
cái bổn phận của người thầy là giúp quý vị giải quyết những cái chỗ mà quý vị bị kẹt. Nghe cho rõ này. Cái nhiệm vụ người thầy để giải quyết khi quý vị kẹt mà quý vị giải quyết không nổi thì ông thầy phải giải quyết cho quý vị, mới gọi là ông thầy. You call a teacher because you're supposed to fix your student's problems. He can't fix himself. Ông thầy chỉ đợi quý vị lúc đó quý vị bị kẹt rồi mới giúp quý vị. Yes. Kẹt không kẹt hả? Giống như mình lái xe vậy. Mình lái xe mà bể bánh mình làm gì bây giờ? Lỡ mà người ta không tới thì sao bây giờ? Hoặc là kêu người ta nói ô ngày mai tôi tới được không? Còn những vấn đề mình giải quyết không được. Mình gặp những trường hợp như vậy chứ đúng không? Thì ông thầy là cái nhiệm vụ ông thầy là phải giúp quý vị lúc đó. Triple A, there's some triple A. Mấy người nói, what if, you know, she doesn't understand what does it mean when you're stuck. I said, you stuck, meaning that just like you drive on the freeway, you have a flat tire. What do? I said, call the AAA. I say, what if AAA says, I'm busy right now, okay? Can you wait for 3 hours? Okay? And it's 1 in the morning already. Okay? So the point here is the teacher, that's why the other guy says, next time that you have that flat tire and AAA is late in coming, you call Master Yung Hoa. Funny, huh? Yeah, he liked that. So what happens is that you follow the Dharma, you will get into trouble for sure. Cái này biết không? Bên tiểu thừa người ta nói là y pháp bất y nhân, là theo cái pháp ta tu là người ta chưa tu, thành ta tin những cái lời nói đó. Khi người ta tu người ta thấy ta bị kẹt mà họ giải quyết không được. Thì kể cái chuyện này nghe này. I tell you a story that happened that Master Shriha told his disciples. Thì ngài Thế Hoa nghe cái chuyện này. Ngài nói là hồi trước ở vào Mật Thành đó, in CTTB, there's a monk who used to cultivate in a mountain. Thì có hồi trước là ngài Tiêu Hóa vào Mật Thành đó, có ông sư tới thăm. Ông sư đó tu trên núi đã 10 năm trời rồi. He cultivated by himself at a mountain for 10 years, 10 or 20 years, 10 năm, 20 năm rồi. Tu mình thôi, tu ngồi mình tu thôi. He practiced the Dharma by himself for 10, 20 years. And then now he took a break and went down, paid Master Shriha visit. Rồi cái duyên đó ông hạ sơn xuống núi, xong ông tới ngài Tiêu Hóa viếng thăm chơi. Rồi ông kể, ông nói là thầy biết không, tôi tu 20 năm trời, tôi thanh tịnh không thể tưởng được, không có nhờ vả ai hết đó. So he says, Master Shriha, do you know, I've been on a mountain. I came from a mountain 10, 20 years. Don't remember number of years exactly. But I cultivated by myself. I needed nothing. I had I needed no one. You know what Master Shriha said? Cái ngài Tiêu Hóa kia nói sao không? It's not true. Không xạo. Master Shriha said, not true. Ông đâu có tu một mình đâu. You're not cultivated by yourself. There's someone with you. Có người đi với ông đó. He said, really? Yeah. Thì người nói, có chứ. Nó đây mà. He's still here. What? Really? He says, remember a few years ago, ngài Tiêu Hóa kể, vài năm trước ông có nhớ không? Ông đang tu, cái ông có cái vọng tưởng. Ông nói, chà,
10 năm rồi mà giặt áo quần mà không có xà bông nữa. So didn't you remember a few years ago when you cultivated and you said, wow, I've been cultivating for 10 years. I had to wash my clothes without any soap. We might have some soap. Phải chi mà có người tới phải có tí xà bông đỡ khổ. Huh? And immediately, the following day, someone came and made an offering of soap to you, didn't it? Rồi ngày tiếp theo nói không phải, lập tức ngày hôm sau có người tới cúng cho ông cái xà bông, phải không? Bột xà bông Tide rồi. Someone came and offered you Tide. Energy coefficient, Tide EC. What's the EC for? Huh? You don't know? Cái loại thai đặc biệt mà xài máy giặt đời mới này nữa. Dạ. Ông kêu ông thầy nó đúng rồi, vậy tôi mới nhớ. Yeah. That's a ghost. Đó là con quỷ. Nó tới, nó hiền ra, nó cúng xà bông cho ông giặt xong rồi, nó nhập ông, bây giờ nó ở với ông. Từ đó đến bây giờ. It's a ghost who came and made an offering to you. So now he possesses you. He's with you. Con thầy sao quý vị biết được? Nó bên cạnh mình sao mình thấy nổi? He's with you. How the heck are you going to see him? Mấy cái ông tiểu thừa tu là khiếp lắm mà họ không biết những cái trình độ nguy hiểm của họ. This is why the Hinayana they have no clues and why they how the kind of danger they're in. Dễ lắm. Nó leo lái mới từ thành cái cô nói đúng. That's why this lady here is right. There's nothing you can do. You build your blessings. You don't worry about whether the teacher is good or bad. Okay? You follow what you know. That's fine. But ultimately, you have to build your blessings. Và cuối cùng đó, cô nói khôn lắm là tại vì quý vị mình đương nhiên mình phải chọn thầy đúng, chọn đường đúng là chuyện mình nên làm. Nhưng điều cuối cùng mình chọn đúng là sai tại cái phước chứ không phải tại mình giỏi. Đừng có nghĩ mình giỏi. Stop thinking you're so smart. Forget it. It's not necessary. Is that clear? There's no need to be worried about so adamant about I'm right and you're so wrong. It's nonsense. You build your blessings. You don't worry about it. Okay? Tạo cái phước. Okay? Yeah. Cái đời xưa không biết, đời xưa có biết những bao nhiêu ông sư hộ mạng uống rượu ăn thịt rồi ăn cắp ăn trộm tùm lum lá hết, mà đó Bồ Tát mình chịu thôi, phải không coi Ngân? Như ông Tế Điên đó, hỏi Tế Điên Hòa Thượng đó, biết bao nhiêu Hòa Thượng thiền sư bên Bại Thừa mình ăn thịt rồi ăn bồ câu rồi ăn tùm lum la, nhớ không? Ăn bồ câu có một bồ câu nó ăn xong rồi thổi ra một cái bồ câu, ăn thịt bồ câu xong thổi một cái là con bồ câu nó bay ra. Sao quý vị biết được? Chịu thôi. Cái cảnh giới là bất khả tư nghị, sao mà mình thấy nổi? How can you possibly see? The chant folklore has so many chant masters who drink and who eat meat and eat pigeons, and then they spit the pigeon out and out comes a pigeon. What the heck are you going to know? How on earth are you going to know? Right? Ông mà muốn dạy mình á là ông dạy mình thôi, mình chứ còn mình chịu sao mình biết được? But đúng, cái đó đúng, thầy nhắc thêm cho Thân Hương biết. And she's almost there. But there's a caveat. Có một chuyện khác quý vị cần để ý tới. I'm going to explain it to you.
my advice to you is stick to the patriarchs. Để khuyên quý vị đó, đi theo mấy vị tổ sư, đừng có theo tầm bậy. Is that clear? You cannot trust any monk and nun. Quý vị không thể nào tin bất cứ ai được. Hoặc người ta giàu, hoặc là chùa lớn, hoặc là nhiều đệ tử. You cannot trust that they have a big temple, have a lot of money, have a lot of disciples. It's not criteria for liberation. Những cái đó chưa chắc là đem quý vị cái giải thoát, tới cái giải thoát. But the patriarchs will bring you to liberation. Nhưng điều các tổ sư đó sẽ đem quý vị tới con đường giải thoát. Đó là chắc chắn. You can count on that. Is that clear? If they're not patriarchs, think twice. Không phải là tổ sư, phải suy nghĩ. Nghe rõ không? All right. So that's why I'm waiting for second patriarch to appear and then I will refer you to him. Anh đang đợi tổ sư mà nhị tổ mà xuất hiện ra, thầy giới thiệu cái việc qua ông. As soon he declares, I am second patriarch. Take a bus tour. Khi mà nhị tổ mà nói là xuất hiện đó, là nhị tổ đời thứ nhì của chánh pháp ở tại xứ Mỹ này, là mình sẽ tổ chức cái nhóm xe bus lên tới hành hương ngay lập tức. Và một chuyến thôi, không có chuyến về. Only the stupid one who loved me would come back with me. Mấy kia nó bỏ, mấy kia nó dọn, mấy kia nó ở hết. So when I organize a one-way trip bus tour, only those who love me, truly love me, will come back with me. Còn ngân khoái rung đùi. thích tổ chức xe bus lắm. Con biết lúc mà thầy ở Vạn Phật đó, thầy những sư huynh của thầy là có 8 cái vị. She says, if you like that, then no patriarch wants to even give you time to see you, or give you a chance to look at them even. I remember when I was at CTTB, and I was came and they have a ordination ceremony, có một cái đại giới đàn, thì có 8 cái vị tỳ kheo, 7-8 vị tỳ kheo thọ đại giới. Đây là những vị này đã tu dưới trướng của Ngài Tiến Hóa, lúc Ngài còn sống nha, thì họ có quyền được thọ đại giới. Thầy vô sau được có vài tháng thì Ngài Tiến Hóa chết thì không được thọ. Cái hồi đó đất sắc quá nó ghét, không cho là đáng kiếp, là đúng rồi. And so these 7 or 8 monks were training under Master Shenhua when he was alive. Okay? I came in towards the last 3 or 4 months of his life. So that's why they felt I wasn't qualified. Besides, I was just a bad boy, so can't blame them. And of those 8 people, 7-8 cái vị tỳ kheo này đó, quý vị biết được 8 vị tỳ kheo là trì vi trắc 7. I assure you, to train 8 monks to the point of full ordination is a lot of work. Kỳ trì vì trắc vậy con người khó dễ sợ. Một đứa không là thấy mình tóc bạc phơ rồi 8 đứa. One is will be enough to turn your hair white, let alone 8. And you know, of those 8 people, okay? Nã lúc bác, giờ thầy nhìn lại 8 cái vị đó đó, okay? 20 năm rồi họ chưa làm được gì hết. 20 years have done nothing. Nó khó như vậy đó. Nhưng điều quý vị có thể chắc chắn rằng là nếu quý vị đặt lòng tin vào những cái vị thầy này. So, the story is not over. But if I assure you, my personal opinion is this. If you place your faith in the disciples of Master Shenhua, these disciples, okay? Nếu quý vị đặt lòng tin của mình với những cái vị tỳ kheo, 8 vị tỳ kheo đó,
Thầy cam đoan quý vị là Ngài Tiến Hóa sẽ không bao giờ bỏ rơi quý vị đâu. I assure you, if you place your faith in my master would never let you down. Okay? Quý vị cứ tin người ta như vậy, tự động Ngài Tiến Hóa sẽ dẫn quý vị tới người đệ tử khác, dẫn tới từ từ, chuyển hướng từ từ. And I think you can believe the Master Shehua will arrange for you to graduate to the next one, to the next one, to the next one. Don't have to worry about it. Không cần phải lo. Đồng ý không? Nó ngoài cái sự hiểu biết của quý vị, way beyond your understanding. There's no need to worry about. Place your faith in the patriarch. Đặt lòng tin vào quý vị tổ sư. Cái đó là vừa y pháp mà vừa y nhân con à. That's, you trust the Dharma and you trust the teacher. Is that clear? That's Mahayana. Cái đó là pháp đại thừa. Đừng có lo, Ngài Tiến Hóa sẽ dẫn. Thầy nghe biết bao nhiêu năm 7 năm ở đây rồi, thầy nghe biết bao nhiêu người kể chuyện rằng tới là con khấn Ngài Tiến Hóa, thầy dạy cho con, kiếm con muốn học cái pháp này, tự động Ngài Tiến Hóa dẫn tới cái người dạy cái pháp đó. Không có lo. Tin tổ sư đi, đừng sợ. I heard so many stories where people come to me and they said, you know, I prayed to Master Shehua to help me get a teacher. Okay? And he guided me. Okay? Được không? All right. There's no need to doubt. Quý vị không cần phải quá đa nghi. Okay? Okay? But if you find a teacher that you are comfortable with, then you have to get rid of this doubt. Cuối cùng thầy nhắc cái bài này, cái phần này quan trọng. Khi gặp một người thầy mà cảm thấy có thể tin tưởng được thầy, cái vật đầu tiên quý vị làm nên gạt hết tất cả cái lòng đa nghi này. Okay? It's very important. Okay? And finally, number 6, improper views. Cuối cùng, cái số 6 của cái bất chánh kiến. What are the improper views? Những cái bất chánh kiến là cái gì? Tà kiến là một. Deviant views is one. Bất chánh kiến này có nghĩa là cái vị sai mà nghĩ mình đúng. What's the improper views means that you're wrong and yet you think you're right. You're so wrong and yet you think you're right. Yes? Okay? Looking for an improper view? Yeah. One improper view is to think that if you're a human being now, you'll always be a human being. And there are certain things that you think you're right and yet you're wrong. Còn có những cái quý vị nghĩ mình đúng, thiệt ra quý vị sai. What are they? The 5 sharp servants. Những cái lợi sự. Okay. You have a view of a body. Cái vị có cái thân. There is a view of extreme views. Có cái loại tà kiến, cái loại mà tin, cái loại hiểu biết sai lầm là gọi là biên kiến. Okay. There's a view of grasping at precepts and prohibitions, giới cấm thủ kiến. There's a view of grasping at views, kiến thủ kiến. And there's deviant views, và có cái tà kiến. If you have any of these,
You are so wrong, and yet you refuse to believe us. Nếu quý vị có bất cứ một cái năm cái này là quý vị hoàn toàn sai lầm, mà nói quý vị không tin. Cái đó gọi là bất chánh kiến. These are improper views. Okay, who has a view about it? Ai có cái thân kiến không? Thân kiến nghĩa là sao? Cái thân là của tôi là cái thân này. I am the body. Ai có không? Ok, 4 người có. Ok, may mắn người kia không có vấn đề đó. Cái biên kiến, biên chấp kiến. Ok, these are says if you die that's it, or you die you remain the same thing, permanence or annihilation. Cái biên kiến có nghĩa là cái vị có quan niệm rằng là khi mình chết là hết, không có gì hết. Hoặc là có người có quan niệm là mình chết mình trở lại làm con người, mình không bao giờ đổi hết. Hai cái đó gọi là biên kiến. Okay? Those are two extreme views. Okay? Nihilism or permanence. That's extreme views. Okay? The third one is the view grasping at precepts and prohibition. Có nghĩa cái thứ ba có nghĩa là quý vị tin những cái giới mà giới tầm bậy. Chẳng như giới là kiêng cử ăn muối. For example, the precept says we should not take salt. Okay? And modern days, thời đại này có giới nó là phải ăn mì gói. And the precept says you should only be eating instant noodles. Okay? That's wrong precept. Okay? You laughing, quý vị cười. You know that how many nonsense there are out there in terms of precepts that people are inventing? Quý vị biết thì nó hơi có vẻ khôi hài một tí. Thiệt ra quý vị biết không? Thế gian này bây giờ biết bao những cái tôn giáo mà họ chế những cái giới luật tầm bậy tầm bạ. Nhiều lắm, đầy hết á. Họ kiến cử toàn chuyện tầm bậy không à. Okay? So far so good. Okay? Cái giới là cái giới Phật mới là cái giới mà là với chính đáng. Only the Buddhist precepts are the best precepts. The other precepts are really, really inappropriate. Okay? Cái thứ tư là thủ kiến. Có nghĩa là không có phải cái quả mà nghĩ là nó cái quả. Chẳng hạn như mấy ông mà tứ thiền nó nghĩ là được tứ quả A-la-hán. Nhiều người bị cái đó lắm. This view grasping view meaning you forced, a very typical fourth dhyana and think you're fourth stage arhat. Because they're fourth dhyana, they refine their thinking, they don't see any more thoughts. They think they don't see any thoughts, therefore they thought they're an arhat. Tứ thiền là diệt tất cả những cái tư tưởng vi tế, thành tưởng là mình không còn suy nghĩ nữa, tưởng lầm mình suy nghĩ nữa. Họ đâu có hiểu là cái tư tưởng vi tế đó chỉ là còn thô như thường, nó còn có cái hành, nó còn có cái thức nữa. Khiếp, khó lắm, không có dễ đâu. Tứ quả là hán khó lắm. Fourth stage art is very difficult. Deviant views, tà kiến là không tin nhân quả. Don't believe in cause and effect. Questions, hay thắc mắc gì không? Yes? Okay, so those are the six major afflictions. Cái đó nói tóm lại là sáu cái phiền não chính. Là đại khái 6 phiền não, thiệt ra là 10 cái sự, 10 cái độn sự và 10 cái lợi sự. So actually there are 10 of them. 5 dull servants and 5 sharp servants. So far so good. Nghe rõ ràng không? Okay, again, cái vị nghĩ lại cho coi.
những cái phiền não mình vẫn còn nặng nề với cái tham sân si, còn cái ngạo mạn, còn cái nghi kỵ này. So you see, we are afflicted with the dull servants, that is greed, anger, stupidity, arrogance and doubt. Quý vị biết không? Cái nghi này là một cái mà khó mà giải quyết nhất. You know, the doubt is one of the biggest issues you have. One of the most damaging problems you have. Những cái mà cái cản trở lớn lao nhất quý vị khi quý vị càng ngày càng lên cao đó là cái nghi. Càng lên cao cái nghi nó càng mạnh. What happens is the higher you rise, the more doubt arises in your mind. The stronger the doubt. Yes? Mình diệt những cái này là mình chỉ bớt phiền não thôi chứ chưa có đắc gì hết. tưởng dễ sợ. She says, if I get rid of these 6 major afflictions, do I become enlightened? I say, no. You just become less afflicted, that's all. Some people, it's so easy, cái nó dễ. Nó dễ, tại sao con nghĩ thầy bỏ hơn 5 trời giảng cái tông kinh mà vẫn giảng chưa xong. You think it's easy, why do I spend more than a year explaining the sutra so far? I'm still not done. Nó nhiều quá nó giảng hết. There's so many things, I don't have enough time to explain everything to you. Okay? And then, so these are the things, the dull servant means that they are latent, they are always there. Okay? Cái độn sự có nghĩa là nó cứ nằm ngầm ở dưới. Cái nghi nó sâu dễ sợ. So the doubt is very deep down there. Ask Lin, he'll tell you. Ông Linh này phải không Kim Điền? I don't know. Sao biết được? Sao mà chắc được? How can you be so sure? Right? And then the one thing that immediately colors your views is the body. Và cái mà lẻ nhất là có cái thân. Mình nghĩ mình có cái thân. Thân nghĩa là sao? Mình muốn thoải mái, mình muốn sung sướng. What's the body view? You want to be comfortable, you want to feel good. That's why, you know, you buy the cosmetics and you do the fingernails, mình thoa kem, xong rồi đánh móng tay cho nó đẹp, Okay? Yes. If I take care of my health, is that a view of the body? What do you think? Cái vị nghĩ sao hả con Ngân? Nếu mình lo cái sức khỏe mình giữ gìn sức khỏe mình thì cái đó là có thân kiến là không? No. Yes. So you're afraid of death? Huh? Cái gì tốt? Cái thân là cái gì? Thân là cái gì? Thân là tóc. Lo sức khỏe mình cũng cần chải tóc phải được không? I ask her, you have to be precise. Con phải đừng mấy cái họ chưa muốn hỏi những câu hóc búa như vậy để mà mình có thử mình có trả lời nổi được không? Mình hỏi ngược lại. Mình hỏi ngược lại, các con đừng có sợ. When I ask hard question like this, don't be impressed. Đừng có sợ, mình hỏi ngược lại ngay à. Mình mặt ngơ trước. First thing you say, mình phải làm khờ trước, xong mình hỏi ngược lại.
Tôi không hiểu nữa. I don't understand. Thân có phải là tóc không? Does it include hair? The body, does it include hair? Does it mean giữ gìn sức khỏe có phải là lo tóc hay là không? Lo không? No, I'm asking her. If that's case, then it's như vậy là thân kiến rồi. Tại cái tóc là cái thân của mình nữa. See? So he says, yes, be healthy, you have to take care of your hair. I mean, I said, the hair is the body, so why you ask? Sao con Hương trả lời sao bây giờ? Cô nữa. Thấy khôn ngoan chứ, vậy hay quá trời. You know how she answered? You know how Guyin answered? Oh, that's right. You don't know Vietnamese. She says that it doesn't matter what you do. Whatever you do, whether you call it taking care of your health or your hair, whatever, okay? As long as it ends up helping you attain liberation. Why are you stuck on words? Nếu nó cần để giúp mình đắc giải thoát thì mình nên làm. Nó không cần thì thôi làm cái gì? Nếu mà con mà lo cái tóc mà nó giúp con đắc giải thoát được thì lo, mà không nghĩ nó không giúp thì khỏi lo. Cạo cái đâu đi con. Now somebody answers that you feel that taking care of your hair will help you attain liberation, then by all means, shampoo it. Go to your barber. Go to your hairdresser. If you don't think it's necessary, you just shave your head. Yes? Kim Điền is not impressed. Kim vẫn không đồng ý như thế. Cái gì? She said, I'm really, please don't make fun of me. I'm really have this question. Suppose I'm sick. Shouldn't I take care of my body? Nên là không? If I'm sick, if I don't take care of my body, shouldn't I take care of my body? Because when I'm sick. Because I'm making fun of her. I said, if you feel it's important, then do it. It's not important. She went, no, you have to be more precise. If I take care of my body, then you accuse me of having a viewer body. That's her problem. I don't care. I don't take care of it. I die. Does it make sense to you now? She has a valid point. You can't make fun of these poor people. Yes, we can. Nghĩ sao? Còn thấy trả lời chưa? Thấy câu trả lời chưa? Same answer. Nếu con nghĩ nó quan trọng thì con làm, không quan trọng thì đừng có làm. Nếu cái tâm con nghĩ rằng là cái đó con phải cần uống đau bệnh thì cần uống thuốc, thì cái đó là cái cần làm để mà đắc giải thoát. Cái đó là con cần làm thôi. Nếu có thân kiến không thân kiến nó không quan trọng. Nó quan trọng chứ. Sao không quan trọng được? Nếu như con bệnh
mà con để bệnh thì bệnh đấy, thì con có thân kiến. Còn con có mà bệnh mà con vẫn ôm cái thân mà lo lắng cho thân nào thì con sẽ bệnh. Là vẫn kẹt với thân kiến như thường. Tại này con dùng cái lý mà nói, thành thầy dùng cái lý để mà trả lời thôi. Lúc con làm nó khác. Lúc làm sẽ khác. Không nói được. Hiểu không? Tại nói là cả lưu cả tới thôi, nó chả đi tới đâu hết. Con dùng cái lý mà nói thì cái lý đó là cái thân, không có cái thân. Thầy nói gì nó tới vẫn là kèm vào cái thân kiến như thường. Okay. Lúc làm thì nó khác. Nó chưa hiểu. Phải làm mới hiểu là cái thân kiến lúc đó là ra sao. Còn gì đâu nói được đâu. Tại mọi người làm á, lúc cái thân kiến nó hiển lộ ra một cách khác nhau tùy mỗi cái trường hợp, tùy mỗi cái người. Hiểu không? Anh trả lời không được. She's not sold because she feels that I didn't answer the question. I said the answer basically, if you do something about your body, is a body attachment. How can you deny it? Okay, and it's not something that you discuss. It's about what it's meant to do. Is that there's something called a viewer body. Cái quan trọng đây là cái khái niệm này là quý vị phải biết, mình có một cái kẹt vào cái này, mình có cái thân này. Mình có chấp vào cái thân này. You attach the body. Are you attached to the body or not? Quý vị có cái chấp trước với cái thân này là không? You look at yourself in the mirror. Buổi sáng quý vị nhìn vào cái gương là không? Anyone look at your mirror in the morning? 2 người, 3 người, 4 người. See? The 3 of us still look at the mirror. 4, 5. Even the boy looks at the mirror. It's a viewer body. Cái rõ ràng mình có cái thân. Right? How can you deny it? Okay? Đồng ý không? So far so good? It's not discussing. It's about, yes, if you look at self mirror, there's a body there. Đâu phải mình nói cái lý thuyết. Mình buổi sáng mình soi gương, đương nhiên mình có cái thân kiến, mà nó rõ ràng mình soi cái thân mình sẽ soi gì nữa nữa. Uống thuốc, bình uống thuốc là rõ ràng mình lo cái thân, rồi sao mà nói là không có cái thân được. But, yeah. Không, nam giới thì có chấp nặng hơn là phụ nữ. So he said, is it true that women are more attached to the body than the males? I said, no, the males are more attached. We build our muscles. You build your face, we build our chest. Ok, hết thì giờ rồi đó nghe, đừng có hỏi. Hỏi nhiều quá trả lời không nổi. Cái cô hoài thân kiến mà trả lời không xong nữa. Cái quan trọng, what's matter is that what this, I sympathize with her view. She has a very valid point. Thầy nói cái này, thầy chọc quê cái cô này thôi, thiệt ra cái cô này nói rất có lý. Mà trả lời theo lý không được. The thing is that I cannot answer based on, she's right, but I cannot give her answer that's satisfactory based on concepts. The answer lies in what you do. It's not about what you know. Cái trả lời là ở chỗ quý vị làm gì khi gặp cái trường hợp như vậy, quý vị đang làm cái gì. Cái đó mới là cái trả lời, chứ không phải cái trả lời cái lý được. Chỉ trả lời được chừng đó thôi, chứ còn không thể nào mà trả lời hơi nữa. There's no other way to explain it. What are you going to do? That's what matters. And because when I first practiced, I learned these things, I had the similar kind of problem that she has. So I sympathize with her. Lúc thầy bắt đầu học Pháp, thầy đọc cái phần thân kiến này, nó trời cái thân rồi, tôi có cái thân, sao nó tôi không có cái thân được? Cái chuyện vô lý gì được. Right?
I said, I have this body. How can I deny there's no body? It's not possible. So in principle it's not possible. Theo cái lý đó, thì không thể nào nói mình có cái thân được. Nếu không có cái thân sao mà mình tu bây giờ? Không có cái thân sao mình ăn bây giờ? Không có cái thân sao mình ngủ bây giờ? Không có cái thân sao mình đọc kinh bây giờ? Sao có lỗ tai sao mình nghe ổng bây giờ? Chuyện vô duyên lắm sao? Sao mình thoát được bây giờ? So the question is not so much, do I have a view of the body? Yes, I do. Okay? The question should not be, do I have a view of the body? But the question should be, how do I get rid of this view of the body when I cultivate? Câu hỏi phải nên hỏi là không phải tôi có thân kiến là không thân kiến, mà câu hỏi phải là nên là hỏi là làm sao tôi bỏ cái thân kiến này khi tôi tu. Is that clear? Con biết không? Các con biết không? Cái loại câu hỏi này hỏi các con cẩn thận trả lời quanh co là họ không tin Phật pháp ngay lập tức. Trả lời không được, trả lời lý không được, câu hỏi trả lời không được. See, that's why I teach my students. You have to be careful for such questions. You learn to be experienced. I'm very grateful to the question, by the way, because I have the same exact doubt. Thầy rất cảm ơn cô này hỏi câu hỏi ngày hôm nay rất là hay. Mà đến lúc thầy tu thầy cũng kẹt cái chỗ này đó. Trả lời không được. There's no way to find an answer for it. And if you're not careful, you cannot use the reason to answer this question. This question cannot be answered. Okay? Because it's the wrong question. The question should be, how do I get rid of this thing? It's not the question she posed. The question she posed has no answer. The answer is yes, you do have you have a view of the body. Thành nói trắng trợn, câu hỏi như vậy trả lời là đúng, con có thân kiến. Ok? Được không? Phải hỏi câu hỏi đúng thì mới được trả lời. Mà câu hỏi kia thì nói phải tu sẽ biết. Lúc đó tu sẽ được dạy. Không tu không nói được. And the question to the question, and the answer to the question says, what if I have a view body? How do I get rid of it? I say, when you cultivate, you'll be taught. It's not meant to be discussed. Nghe không? Phải làm. Con ngồi phải tụng. Lúc đó mấy cái thần kiến mới lộ ra, mới giải quyết được. Understand? Ngồi đó mà tụng cái thần chú đó, tận cái thủ nhãn đó, thần kiến nó lộ ra, lúc đó sẽ tìm cách giải quyết sau. Hiểu không? Chứ còn bây giờ nó không có, đâu cần giải quyết đâu. Chỉ khi nào nó cản trở mình mới giải quyết, còn không cản trở mình kệ nó nhé. Right? Okay? Does it help? Good question. Câu hỏi rất là khá. All right, that's the end of it. Ngừng lại đây. Thank you. The Sangha close. We go đoạn qua or đoạn qua. I don't know. Đoạn qua or đoạn qua. Which one is that? Anyone knows? The fourth tone. Okay. It has two pockets here on the chest. So that's why I reach over here and put it here because it's easier. I can keep track of whether I have it or not. So a habit I have, I will put it here so I know that I have access to it. Today I don't wear a Duan Gua, so I have to put it in the pocket here, and I cannot feel it. It's too far away. And so that's why I prefer to put it in my on my chest. But even if people say that it's bad for you, it really never bothered me in any way. So each person is different, I guess. Maybe I'm messed up already, and so it cannot get any worse. Or it really doesn't bother me at all. But thank you for asking. One day when I feel that I can't take it anymore, then I will
change my habits. All right, next. 아미타불 선생님, 저번 본문에서, 지혜, 명상을 해서 지혜를 열면, 그게 지식처럼 이번 생에 사라져서 다음 생에는 영향을 주지 않는 건지, 아니면 지혜는 지식과 달리 다음 생에도 쉽게 열 수 있는 건지 궁금합니다. When we meditate and when we open our wisdom, then after this life, is it disappeared, or even if after life we can still open our wisdom? Okay, very good. When you practice meditation, any form of Chan meditation, and whether it's reciting Buddha's name, whether it's doing, thank you very much, girls, whether it's reciting mantras, whether it's Tibetan mantras, Vietnamese mantras, Chinese mantras, and so forth, Indian mantras, Sanskrit mantras, you recite it at a certain samadhi level. And each samadhi level is associated with a wisdom. Okay, samadhi here, meaning wisdom here, and purity here. So it's at that level. So when you talk about wisdom here, one of the three, once you cultivate this lifetime, unlike worldly pursuits, when, for example, when you get a position, okay, that's up and down. Whereas in cultivation, this level of samadhi that you reach will help naturally you unfold the corresponding wisdom, meaning you're much better at solving problems. Doesn't matter what problems you have, whether it's spiritual problems, whether it's worldly problems, that wisdom of yours there will be used naturally. That's you, that's yours, for yours to use. So that's why it's important for you to concentrate, because in our style, we help you push the samadhi level up and up and up. At the same time, we also pave the way for you to build up your samadhi level as well as your purity, okay? I mean, your wisdom level is your purity. So our Chan practice is very balanced as the way it should be. Whereas, for example, the non-Buddhist practices, they would be skewed towards samadhi, but they don't prepare you for purity or wisdom. So there's an imbalance. Okay? Whereas some other Buddhist practices where they put more emphasis on literary wisdom. That's why they debate, they argue, and they demonstrate the better understanding intellect. Okay? That's called literary wisdom. Okay? That's a low-level wisdom. Okay? But because of the emphasis on the development of literary wisdom, okay, this has a disadvantage of suppressing the samadhi development. That's what they don't realize. In Mahayana, I looked out in that my master, Master Shenhua, his basis of training is samadhi. Okay, and then he also prepares us for wisdom by explaining sutras and Dharma talks and so forth. What people don't realize, his disciples don't realize, he's also teaching them about purity as well. But it's not as obvious to them. Okay? So we are a lot more balanced in that sense. If you only concentrate on, for example, literary wisdom, where you focus on how much you know about sutra, discuss sutras and so forth, then because of that knowledge, literary knowledge, your samadhi development is actually neglected. Okay? Whereas for us, we push samadhi first, and the other will naturally happen
through this Dharma talk. This Dharma talk here, Chan instructional talks, is designed for you to equalize the samadhi level, okay, or push samadhi level up if you're privy to the certain teaching. My master, he taught his disciples where they don't have the certain teaching technology yet, okay, but if you stick with them to the samadhi development, Master Shenhua's Dharma, in terms of sutra lectures, in terms of instructional talk, will bring you up to those the other two wings, if you will. Okay, so the samadhi level here you develop. Okay, and that's why I encourage you, strongly urge you to, if you have a chance, listen to Master Shenhua instructional talks and sutra lectures in Chinese. Okay, that's the best if you can. Okay, because that will equalize your development, both spirituality and wisdom. That has always been his emphasis. Samadhi first, and the other two up. What is our difference? Difference for us is that we push a little bit higher by adding the certain teaching that he didn't really transmit to his disciples in my generation. Okay? So far, that is to tell you that the training methodology we use. Why is it important? It's important because the higher you reach, okay, and we, Mahayana, have the technology to help you push your development of your samadhi level very, very high in a Wei-Yang lineage. Okay? He showed me how. That's how he trained me. Okay? And once you reach that high level samadhi here, okay, you listen to the instructions, the other two will bring up naturally. But however, if you also have the certain training, the certain teaching, the certain technology, then you can leap on both three sides at the same time. It's a lot more involved than I can just explain it to you fully. So basically, whatever you attain this level, the short answer to the questions, whatever level you attain, samadhi level, okay, you attain this lifetime. Okay? Next lifetime, it's very easy for you to reach it. Okay? For example, the proof is that in America, there are a lot of lay people who are enlightened already. They're not Buddhists. They are don't follow any spiritual practice. Okay, and they're enlightened. Their enlightened level is higher than Master Shenhua's disciples. Because in a prior lifetime, they're enlightened already. So now they come here with a certain mission, whatever they're supposed to do here in the Sao world, this particular 21st century and 20th century. So they come here to do it. And because they were enlightened already, they don't need to go through the Chan training that we do to get up there again. Okay? I can't wait for this guy to die now and tell you what level he is, this American guy. It's amazing, it's fascinating, let me tell you. It's very interesting. So that's why when you practice Chan, it's never a waste of time. That's why we emphasize improve, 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 improve. Get higher and higher and higher. Never mind about anything else, okay? Improve, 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 improve. When you get higher, okay, it stays with you forever, lifetime after lifetime after lifetime. Does it help? All right, any other questions? Yes, Chen Chen. Hi, Master. If playing like a slot machine in a casino,
So just for she has all sort of interesting questions. My kind of girl. just for the entertainment. So is a karma behind? Is there a karma? Absolutely not. No. I hope not. I mean, I hope not. Is there a karma in doing slot machines? Doing slot machines, yes, of course, it's karma. It's very good for your right arm. Good exercise. You do it all day, actually. I can see how your bicep will get stronger, bigger. Okay, what other karmas are there? Also the karma, so we talk about the mind karma, the body karma here, right? All right? And then also, do we create mouth karmas when we do slot machines? Shen Yun, girl, do we do mouth karma when we do slot machines? Just checking, just checking. Any of you, do we have any mouth karma when we do slot machines? No one knows? Now I've been to Las Vegas, clearly. I've been there a few times. Only a few times. And I remember being in the rows of slot machines at those various casinos in Las Vegas, and you hear, expletives. I have kids here, I cannot repeat them. That's mouth karma. So the answer to your question, of course, you create physical karma, which is a good thing, by the way. Okay, this is good stuff. Good for your right arm. If you're right-handed, it's pretty good. But mouth karma is no good. You know what I mean, Shen Yun? Do you know what I mean? Okay, fine. Okay. Just checking again. Okay, what about mind karma? Karma is three kinds of karmas, right? Body karma, mouth karma, and mind karmas. What kind of mind karmas do we have? For the addiction? We gambling. And that's when you do that, what happens is you are creating affinities with something called a gambling ghost. And you become more and more addicted to gambling. Not just slot machines, it's going to become stock markets, it's going to become all sorts of gamblings in life. Okay, and that's why the Asians seem to have a lot of affinities with those gambling ghosts, okay? And they follow you, lifetime after lifetime. So, do you gamble? Do you do slot machines? Used to be. Used to do. Okay. How about just for the entertainment? For the other day, I went out with my friend. We just passed by like a casino. He said, "Oh, go in." I said, "Okay, go in." Didn't play much. What kind of entertainment? Well, whatever. I don't know. You don't know? Does it involve drinking, for example? No drinking. Entertainment is nothing wrong. No wrong with entertainment. I feel entertainment is a good thing. You need a break. We all need a break. You need to enjoy ourselves. Okay. As long as it doesn't hurt anyone, then it's a good thing. Okay? Thank you. Yeah. You're welcome. Next. Hi, Master. I was just wondering, is self-reflection a thinking process? And is it better to just get into meditation, samadhi, rather than thinking? Thinking? Thinking to protect yourself, you mean? Yeah. Why do you need to protect yourself?
Are you afraid? Yeah, I find myself being afraid. Okay, who are you afraid of? Is there a girl? No. No, you're not afraid of girls. There you go. I like to hear that. What are you afraid of then? I think a general fear of people outside. So it includes girls as well. Then why do you say no? Oh, yes. Are you afraid of, you're not afraid of me? Because you lied to me. You just lied to me. You said, I'm not afraid of girls. When you said people in general, that includes girls. So you're afraid to admit that you're afraid of girls. Yes. What kind of man are you? Seriously. I know it's a rhetorical question, but think about this. Every time you approach a girl and you have this trepidation, is she going to turn me down? Is she going to turn me down? Am I good enough for her? Am I good enough for her? That is negative energy. That fear is negative energy, mental energy. Agree? Yes. People around you will sense it. So, cut it out. There's no need to be afraid. What's the worst could happen? She turned you down. She laughed at you. It happened to me so many times. I remember the first girl I asked out. And I said, okay, I'd like to go out with you. And then I made an appointment. I said, okay, I pick you up from your apartment. This is a long, long time ago, okay? But it somehow it came back to my mind. And then when the time came, I was so nervous because it's my first official date. So I was shaking. She didn't even open the door. Good thing is only two of us who knew about it. Now I don't care anymore. You know I don't care. You see, what's the worst could happen? So, you need to be afraid. We fail. So what? We learn, become stronger. And ever since I failed, I said, I'm going to be better. I'm going to pick up girls better. Never learned how to. That's how I became a monk. It's even better, you see? Okay. So in general, I'm joking, of course. Chan will make you stronger, will help you get rid of that fear. Why? Fear, the thought of being afraid of people in general, is basically just a thought of fear. So Chan is the practice where we, as a thought arises, thoughts arise in our mind, we ignore them. Fear is only affects you when you react to it. Okay, so Chan practice, as you get better at this Chan practice, when you have this thought of fear arises, okay, is she going to turn me down, or is he going to like me, or is he going to, laugh at me and so forth? Okay, the thought will arise, okay, but you ignore it. Then fear cannot take hold in your mind. Okay, so actually, as your samadhi level gets higher and higher, you can become fearless. It's kind of a cool thing. Okay, all right. Thank you, Master. You're welcome. Next. Am I the next? Yeah, you're next. Okay, I would like to make a comment on the mantra sessions. So now 3 times a week,
3 times a week? Yeah. Seriously? We Yeah, have Monday, 3 that's- mantra sessions a week? Yeah, Monday it's the Great Compassion Mantra. Okay. And then Wednesday, that's the bowing session. And Thursday, that's the Shurangama mantra. And Friday, today, is the Hiking Sutra and the 10 small mantras. Mantras. What about hands and eyes? You guys practice hands and eyes? Not online. I'm just talking about these other Zoom sessions and led by the Sangha team. Okay. So it has made a big difference, especially for us remotely. So I would like to thank the Sangha team for their efforts, and also our home. Yeah, thank you for giving us the feedback. Actually, I noticed there's been a lot of sessions going on, different kinds of sessions, from chant to bowing to sutra recitation, and in Chinese and mantra recitations. That's what we do. Actually, mantra recitation are very, very helpful for you if you have depression or you have anger issues. Tune in. It's going to help you tremendously. Initially, that's what the first mantra sessions was created for that very specific purpose. Only a few people joined, but it's been catching on. Now it's more of you online. And in fact, the mantra sessions are helpful because of your collective samadhi power. You see, it's fascinating in that we could be here in the US, but we recite the mantras over the internet, and you benefit from our samadhi power. It's kind of cool, okay? Yeah, exactly. And it really helps because you feel better, practically. And for example, at a temple, I don't do this often, but a temple on the last day of the month, we would have the Great Compassion Repentance. I notice at our temples, when I participate in those repentances, I feel better myself. Okay, I notice that a lot of kids that I know have depression, severe depression. They also feel very good as well. So it's to me it's heartwarming because I saw how every single time the young kid would hang on to the mother, you know. And then as they circumambulate around reciting the Great Compassion Mantra for 21 times, it's so cool to see the bonding there between mother and child. It's so beautiful. Okay, so these mantra sessions are beautiful. So that's why they're very helpful. Now we also have Master Xianqie is thinking of doing recitation. He asked for permission to do recitation of the Avatamsaka chapter 40 in English. Okay, so I'm so happy that my disciples are stepping up. It's funny, Master Hsuan disciples, when they become enlightened, they step back and they said, no, good enough. I'm gonna, isolate myself and cultivate. Okay, my disciples just the exact opposite. Now they feel that now is their turn to pay back and share the good things of cultivation. So I'm very pleased with that, and I want to let you know that all these sessions were the initiatives of my disciples. I didn't ask them at all. Okay, so now it's totally out of control. We like too many sessions. I'm confused. It's so cool. So you get your whole menu, of that Mahayana, American Mahayana thing. Let me some appetizers and so it's kind of cool.
Okay, and I think in the future we have more and more of that in your own languages and whatever. So it's kind of cool. Yes, Jane, did you want to say something? Yeah, I just want to add on is the month ends great compassion repentance, and when we follow remotely online, and also we felt the cleansing effect. And last month I was very touched, and I wept twice. And Twice? Wow, that's pretty impressive. I feel it every single time. It's cool. That's the thing about cultivation. You can't talk and talk and talk and talk. You feel it. You sense it. That's why people in our small world, they tune in, they do things together because we're sharing our good responses. And to me, those are the miracles of Mahayana. We don't need miracles like in Judaism or Christianity, because we see miracles every day in you. You get such wonderful responses from these mantras and these meditation retreats, and it makes a difference. In your daily life, in your family life, in your professional life. That's kind of cool for me. Okay, and I'm very grateful to my disciples for deciding to do it themselves. Meaning that, seriously, I never asked them. Be serious, because what makes me very proud is that they care. They care for those people, for the kind of benefits they can help bring to you, to all of you. It's kind of nice. Keep it up, boys and girls. Anyone else? Okay, doc. Okay. As I'm preparing to float around, this week has been real busy wrapping things up. We have things piling up that need our attention constantly. But as I'm preparing to go to Korea for a while, we need to wrap things up and here in the U.S. And so it's been really hectic. But I realize that it's just the way it is. It's a chance for all of you to step up and keep up with your practices, and my disciples to step up and fill the void. I will try to maintain the schedule as much as I can to help you, make myself available to you. And of course, you can always tune in to the online classes that come to the temple and practice. I'm pleased to tell you that we are gearing up to be able to accommodate more and more of you. When I first shaved my head under Master Shinhua, I shaved my head because I was hoping that he would teach me Chan, and he died very, very quickly. So it was a disappointment to me. But I didn't realize the sages, they don't need to be there to teach you. So he was teaching me the Wei-Yang style of training that was required, that particular style required him not to be around. Good thing I never was upset about it. And so
So it's a different kind of training. The Wei Yang training that he gave to his disciples is from being around, to being with them and speaking Dharma with them and look at them and yell at them and so forth. For me, he could yell at me without even, showing up. And he did. I'm very bitter about it. That's what I'm bitter about it. He yelled at me. Never had anything nice to say about me, to me, at least directly. So we have a combination now where you have all sorts of program, all sorts of people that you can tune in, and I make myself available as well, because if you go to attend a class and you have questions, this is my way of training my disciples. That's different from Master Shenhua in that I'm training them to help you, and if they can't, then I will teach them how to help you. So, for example, Master Z has been with us for a few years now, and he was sent to Korea to help me pacify the area. So he did that for almost 3 years. I'm bringing him back to DTT in order to train him the things I could not train him. So we train. We have on-the-job training. That's how we train our people. It's not theory. Okay. So you see, we have a lot of people. So feel free to come to them if you have any problems, any needs. And if they can't help you, they will contact me. They have access to me, and I will teach them how to help you. And that's how I train my people, my students. So you have lots of classes, online classes, lots of people here. You can come, feel free to come and join and attend and seek help. I assure you, I'm always available to help you, either directly or indirectly. Okay? So even though I'm traveling, I'm still in touch, in contact with them. Korea, so I'll be in Korea for 4 weeks or so, 4 or 5 weeks or so. While there, I will have still plan to keep in touch with you by lecturing, maintaining, sustaining the Friday nice thing here. Schedule is at Saturday over there, Korea time. It's Friday night right now here in the U.S. So I will do a chant session there in the morning, and after lunch we do a lecture as well. So that's what. So the schedule is flexible. We will try to maintain the schedule for you, so that which makes it easier for you to sustain your cultivation. So just know that we're around. I'm around. I'm not abandoning you. There's a need for me right now to train our disciples here in the U.S. I'm taking over the Korean temples because it's time for us to step it up. So it will be interesting times for us. All right? So I hope you bear with us and be flexible. I'm available. I'm not abandoning you at all. I'm not that kind of person. We will be with you. We'll be there. We are available to you. Okay? All right. So cultivate, and so it will be. So I can have time to spend. I can physically be in Korea, and yet still, I'm available to teach you online as well, as much as I can. All right. Now, today. Since we have a little time left, let's do a short one. We don't have a whole lot of time today.
So let's do this thing here. 112, a great lantern. Okay, shall we? Master Wei Shang said, "What is that?" Yang Shang said, "Great lantern." Master said, "Oh no, that's wrong." Sorry. Great lantern. Okay. Yang Shang asked, "What is the meaning of the patriarch coming from the west?" Master Wei Shang said, "Great lantern." Yang Shang said, "Is that all?" The master said, "What is that?" Yang Shang said, "Great lantern." The master said, "You really don't know." Okay, help. Chinese people in particular, help. Asians in particular, you Asian, I'm not. I'm more westernized. I'm going to go back to my roots. I'm thinking of going to Europe and open a branch in Europe where I'm more comfortable. Yeah? Yes, climber. Thank you, Master. Just a comment. I found the translation 大好灯笼. 大好 is translated into great. I felt the translation was a bit short. So you're not translating the how, is what you're saying? Right. How would you translate it? I don't know. Okay. The other Chinese-speaking people, how would you translate this? If you think that you need to, you feel that you need to translate the how. How is good. Da is great, so the how is not translated. What it means is great goodness lantern. Would you buy that? Would you agree with that? See, I'm cautious because I'm surrounded by Chinese people. So I would never dare claim that I understand Chinese better than you. Yeah? Yeah, I will agree. Great goodness lantern. Agree, disagree? That's what it really means. I'm glad you pointed it out. Can we be honest with each other? I have no clues on how to explain this to you, okay? Every time I look at this before the class, I said, huh? How am I going to explain this to them? And somehow, together, as soon as we get together, to sit as well, I said, oh my God, how am I going to explain all these things? And as soon as we talk about it, something happened, okay? So it's wonderful, isn't it? So the point I'm trying to make is that we're speaking Dharma together. You know, you realize how wonderful it is? That we're all speaking Dharma. You provide your input. I provide my perspectives, and that's all together. We are explaining these anecdotes the way it has never been done before. It's kind of cool. So for case in point, I missed it how completely until Jane pointed out how was not translated. And I thought about it, I said, well, so how here means great goodness. Yes, Chư Hùng. Venerable Master, 大好 means very, very good. 大 is actually describing the degree of good. Okay. So 大 does not mean the lantern is big. Right. So 大好 means very, very good.
Thank you for the input. So should we leave it at great, or should we add great goodness, according to you? I think we should just have great. Okay, so it's a good translation. See, two people, disagree. Yeah. Okay, so it's implied goodness, yes? Goodness is implied. If you say great goodness, then you committed to goodness only. Great could be great evil. No? Not possible? Yes, one. Thank you, Master. I remember there's a Chinese 大好河山. 河山 is a river and a mountain, and 大好 is, to me, it means great, wonderful, beautiful. So I second Zhi Hong. It's just great. Should be fine. Should be okay. No goodness. Okay, very good. Thank you. That helps. It's tremendously helpful. I really appreciate it. That's a kind of semantics and language I don't have. I'm not privy to. Okay, thank you. Yes, Jane, go ahead. So there's a Chinese saying. It's called 一灯除得千年暗. So patriarch is a great, good-knowing advisor. At the olden time, there's no flashlight. So the lantern, it lights the darkness. So this is not only great, but also good. So the good, in my personal opinion, use my thinking mind, it should be translated to reflect this good knowing advisor. Okay, very good. Now, who seconds Jane? Because we have 2 versus 1. We are very democratic here in the U.S. We take votes, and that's how we elect Donald Trump. Yes, Joe. Oh, sorry, I didn't mean to intervene. I was trying to put my hand off. Don't know how to. Okay, we ignore her. Anyone else? Okay, very good. Okay, I agree. Now you teach me how to read the Chinese thing. I think I would stick with Great Lantern. I think it's a great translation because Great Lantern here, you don't need to commit to how. 大好 is just great. Okay, so that great here, whatever great means. Okay, if you look at, for example, Bodhidharma, yes, Wei Mountain. We're running out of time. Yes, Wei Mountain. Master, in the semantic meaning of this, I think he's trying to explain about the substance. So the lantern is big, is bright. That's why they use the word 大好. Why don't they use the word 很好 instead? So no. it's No. 大好 is a better description. 很好 is worldly. 大好 is Buddhist. Okay? Yes, Chihung. It's the same button again. Haven't figured out. Okay. Okay, we ignore her. Okay, cut her off. Okay. No, it's Great Lantern. It's not 很好. 很好 is not it. Okay. So wonderful. It's a Great Lantern. Good translation. Good job. Good translation. So let's go back to this anecdote here. Yang Shan asked his teacher. This is one of the huatou that the Chan school has. What's the meaning of the patriarch coming from the West? And so
I'm not sure it's an allusion to that Huatou or not, but it doesn't matter. I don't know the background, the background, this particular instance here, but I don't believe Yang Shan was practicing Huatou at all back then. They're quite advanced, therefore they didn't need to practice Huatou. Huatou was a practice later that's promoted by the Chinese patriarch in later generations because they are better, they're more suitable for their students, like Xu Yun and so forth. But Yang Shan is way beyond that. That's why the Huatou is not appropriate for him. So I don't think it's a Huatou thing, first of all. It's my personal opinion, okay? Number two says, what is the meaning of the patriarch coming from the West? Meaning it's referring to Bodhidharma coming from India to China, okay? So the master Wei Shan said, great lantern, is his answer. And Yang Shan said, is that all? Okay, next. Wei Shan said, what do you mean by that? Okay, what do you mean by that? What is that? Yang Shan said, that is a great lantern. The master said, you really don't know. I have a girl here, so let me see what it means. You see the problem? Okay? Trying to understand, trying to explain. And that's the meaning of this anecdote. What is the meaning? Meaning that Yang Shan said, why did Bodhidharma came from India to China? Okay, what's the meaning of that? And the Master Wei Shan said, great lantern. Great lantern means it's a great lantern. You could interpret it as he brought the light of wisdom from India and bring it to our country, you know, our eastern expanses and make it our Chinese wisdom instead of Indian wisdom. Okay, it has to be imported to China. And so he says, so it's a great lantern. When he came over, it's like a lantern that's the best lantern that emits light or whatever. But also, let me tell you, Ta Hao here is great, is a good translation because, let me assure you, the way the Bodhidharma treated Hui Ke is pretty evil. It's no good, nothing good at all. For 9 years. Think about it. He made him kneel behind him for 9 years. Didn't even talk to him at all. Not a single word. To me, it's so evil. It's cruel to treat your disciples like that. Excuse me, it's something personal. You know what I mean? So great here. Ta Hao is great. It's a good translation. It's great goodness, also great evil. Because in great evil, there's great goodness. In great goodness, there's great evil. So there's no need to commit yourself to goodness. Because, again, you know, the great teachers like Master, I'd like to think Master Bodhidharma is a greater teacher than Master Xuan Hong, okay? But the way that Master Bodhidharma had to treat his Chinese disciple in such a bad way, such an evil way, was necessary, okay, for Hui Ke to bring out the great goodness in him. Does it make sense to you? So that's why you don't want to translate great goodness or great evil, just great, great.
includes everything. That's why it's great. So far, so good. The question is, why do we have to have Hào? Why don't we just say Ta, Tân Lũng, Tân Lung, Tân Lũng? Huh? I'm asking you Chinese people, what's the difference between Ta Hào and Ta Tân Lũng? What's the difference? If you don't have the Hào, then it's just size. Hào here refers to the heart, the intention. So it has to be Hào. We agree? China's person? Huh? Okay, so far so good? We agree. So it has to be Ta Hào, great, goodness, great evil, whatever. Okay. And then so the master said, it's a great lantern. And Yang Shan says, is that all? What does it mean, is that all? It has two meanings. These Chan masters, they never speak in simple terms the way you do. You are, they always have double talk. Is that all here means that? Is that all that Master Bodhidharma did when he went to China? Is to bring the light? Or is that all means, is it all you can tell me? Or is that all you got? Really? You are a master? You are the future founder of our Weiyang lineage. Is that all? Is that all you can explain to us? You see? You got that? So it's a humor in here. American humor. I don't think the Chinese found it humorous. I find it humorous. So far, so good. So that's why I love the question. Is that all? It's so American. Never mind. Okay. Next. The master is very sharp. He says, what do you mean? I mean, he said, I would say, what do you mean? But he's so cool. He said, what is that? It's even cooler. Because I would show my meanness right away. What do you mean? But no, he said, what is that? He's so elegant. The Chinese is so Chinese. What is that? What do you mean by that? Okay? So beautiful, the Chinese way of talking to each other. It's too Chinese. Okay. So Yang Shan said, so now Yang Shan is stuck. He says, he can't say, is that all you know? So what did he do? He said, this is humor. Yang Shan has humor, so he says, great lantern. So he hid behind great lantern. Isn't that cool? The guy is so fast. He said, I will not be caught by you. Okay? So he said, that of course refers to great lantern. I always have respect and love for you, forever. See that? Who says Yang Shan is not a liar? It's so beautiful. So Yang Shan said, great lantern. Master said, you don't know anything. Double talk again. Huh? Says, you an idiot. Okay? Meaning what? You don't know. I answer to your two questions. You don't know, you really don't know why Bodhidharma came to China. Okay? You really don't know what I know. See, you're an idiot. So it's an insult.
And it has to stop right there. Make sense? So it's like a movie where, and then what? Did they get married? They have children? They're happy together or not? It's just the movie just ends. Like a James Bond in that movie where, I don't know the name, the title of the movie anymore, where he fell in love with a girl, and the girl betrayed him, and he tried frantically to save her from drowning. He couldn't, and then he says, I hate the world. I want to kill everyone. Okay? This is the rage he had. So he went and killed someone. And then the movie ended saying, what about the other bad guys? Are you going to kill them all too? Huh? You know what I mean? So the ending here is just beautiful. You really don't know. What did he mean by that? Finally, he means, Master Wei Shan says, listen, boy, let me tell you, whatever the great patriarch did to bring the Dharma from the West to us is beyond your realm. Stop false thinking about them. That's a third message. You see that? So Yang Shan, the conversation between Yang Shan and Master Wei Shan is on two levels. Yang Shan always say, what's Bodhidharma doing here? And do you really know or not? Okay. Master Wei Shan said, I answer to you both. Okay. But let me tell you also furthermore, none of your business. Isn't that beautiful? So he's insulting his disciples, but he's not insulting his disciples. You decide. Yang Shan had to decide for himself. Did he insult me or not? Did he answer me or not? The Chinese are totally confused. Got that? And that's the meaning of this anecdote. Okay, we stop here today. Thank you all.